Splyce did kind of the classic thing where they settled into the 4th place position, but it felt like they actually turned a page, that you were seeing dynamic new strategies for them. And yeah, it was a single best of 5, but this team has so much potential in terms of the ceiling. Very young players, not inexperienced, just young players outside of that mid lane, and we just don't really know where the growth or the ceiling is for that squad. And I will say that the Splyce coaching staff as well have this ability to naturally grow talent. And I feel like last year, even though when we saw Splyce not do well in playoffs, in the gauntlet, many considered them to be favorites, and they pushed a lot of those teams to the very brink, nearly qualifying for Worlds. And I feel like coming into this year, the fact that they already finished 4th at the beginning of the split, and now they're moving into this split with the same roster, with the same staff behind them, I feel like all you're going to see is more growth from the squad as they've all better aligned on how to play the game. And I do want to put a magnifying glass on 2 key members from Splyce particularly. Now, we'll get to Kabe in a second, but I do want to start with Xerxes, because the early game for Splyce usually isn't complimented a lot because they do have one of the longest game times, but whether the early game is bloody or whether it's controlled is basically entirely around this guy, and he is a very creative and very unique jungler, not just in his champion picks, but in his pathing. I think he's severely underrated. Yeah, I think he's an exceptional player. These are some of his stats from last split, and you can see that he was sitting there in 4th place for a lot of them. The likes behind players like Broxah, like behind players like Cole. Like, there were a lot of competition in the top end, and the fact that he was having so consistent early games, unfortunately they just couldn't quite transition it into the mid game, and hopefully coming into this split we're able to see more of a development in that area from Splyce. Yeah, we'll definitely see that. Another guy we always have to talk about when we talk about Splyce is Kabe, who did wonderful again, I should say, in the spring split. What do you guys think about our whole late game carry only? What does Kabe qualify as for you right now? I think if people are saying that he's just about late game, they really haven't been paying attention to Kabe. He was voted our all-pro ADC, and he pulled out things like the Draven, like the Vayne. He did try to play for that lane phase when he was given an opportunity, and then diversified his play pool further by pulling out the Vel'Koz, the Veigar. I was really impressed with how Kabe developed last split. I feel like that he wasn't necessarily the flashiest player in the early game, but you only have to remember a couple of his Vayne games from last split where he really did pop off and carry his team. And again, I think that the reason why Kabe was put into those positions where he looked like that late game AD carry was because they had so many issues in their mid game where all of the responsibility fell on this man to be that carry. But I think that if they can shore up some of their mid game issues, then I think that we'll see a lot more consistency from the rest of the Splyce. Can you elaborate what kind of mid game issues was Splyce dealing with? So the biggest one for me was their inability to make decisions and execute upon them. So like, if they had control over the early game when it came to playing around Baron or setting up for it, they knew they had to pressure it, but they would never actually do it. They would just dance around a lot. Oh, we need to make sure we have the perfect setup. And if they didn't get it, they took too long, and then it got into this really awkward situation where they didn't have that same early lead that they had before. Well, 2 of the most important pieces when it comes to the mid game are going to be things like the support and the mid laner, because often these positions will have a lot of pick tools or hard CC tools based on them. So if you want to be decisive, it's not about just moving your ward line, which Norscaron then needs to be in position, needs to understand exactly what he's doing, where he's going, because he's no longer just a, we're going to kill the 2v2 and I'm going to protect my ADC. He has to kind of lead the charge there. I think as Humanoid and Norscaron get more experience, get more like tempo with this team, that's when you're going to just start to see the mid game cleaned up for Splyce. Yeah, and I hear you guys talking a lot about Norscaron and Kabe and Xerxes, but are we not in a meta where the solo lanes are incredibly important and you're going up against G2 Esports? So what do we make of that? And that's exactly it, Shox. That's my biggest concern around this team, because we need to move away from talking about Xerxes and Kabe, and the focus now needs to be on Humanoid and Visage Hachi. The solo laners have so much more impact than they did, especially from what we saw at MSI, and being able to control the mid lane and move that pressure to everywhere else on the map is very important. So we need to see a better mid-jungle duo, especially if they want to compete with the likes of Caps and Yankos, who just had one of the best tournament of their career. The best tournament. Yeah, so Frost, what are your expectations? What will it come down to? Or is G2 going to do one of those things where you just drop the ball in the first couple of games because they're still rolling out from MSI? I mean, if you were going to beat G2, we were talking about this, it probably would be in the beginning of the split because burnout is a factor. We don't necessarily know how much the team has been practicing, how like their nose to the grindstone that they've really been going for. So maybe they drop a game here. I mean, they've been at a restaurant, they've like put on suits, they apparently buy Versace they went out to dinner. Yeah, so they're doing all that, but I think that's kind of it's even because I'm sure they know what they're doing and they're fully prepared. One of the big things that I spoke to Grabs about it was that they spent so long playing on patch 9.8, I believe it was, and now there's 3 new patches that they have had to pick up. So the thing for me that they've been very clear about, which was that it might take us a while to adapt, but
but we're hoping that coming into the start of Split, we're still looking very strong. There's also the fact that Splyce have shown that when they have time to prepare for an opponent, that's actually when they're the most terrifying. We always credit, I mean, we just talked about their 5-mans on the roster, but we also always credit the support staff behind them. Yeah, definitely so. And what is so exciting about the beginning of the Split is that we don't know what is going to happen. And as we are just a couple of minutes away from our first game, let's take a look at a first episode of EU Rising with our MSI and LEC champions G2 Esports. When I'm on the rhythm, you know we don't stop. Yo, with a high and a low. So you've got G2 as your first game, actually. We stand on the bones of the ones who came before us. The goal is to dominate. We made this roster to make teams really scared of us, right? They find that first stun, they find some damage, but Ignite means he will get the solo kill, the 1v2! G2's character, it's solo lane domination. You're in for a ride when you play with G2. They are being taken down right now. G2 unwilling to be stopped. That's a big stun! That's a big engage! Oh my gosh! When G2 enters a game, we don't aim to win. We aim to traumatize. We are the bullies, you know, like the school bullies, stealing their lunch money, you know, and just taking the game away. Mithy gets chunked out, the knockup, and the dash away from Mickey. Now Wonders are going to run down the rest of the team. When facing G2, I would sit here right now having absolutely no idea what kind of game I'm about to play. When I'm on the rhythm, you know we don't stop. They were counted out, but here in the Ahoy Arena, OG have cut down Fnatic. You want beef, then have a car. Looks like bling blow, ayy. Yeah, you can't hold me down. Yeah, how you like me? Origen are crumbling to G2. Europe kneels to its champion, G2 Esports. The world awaits G2. This is what peak League of Legends looks like, and it comes from Europe! I already feel a huge boost in the confidence of my region and of our matchups against international teams. We already proved that we are pretty strong. We can look to reclaim the throne this time around. We proved last year that we are contenders. And now it's time for us to go to Worlds. Last split we were really disappointed, but this split we were gonna tear the LEC apart. This is new era for SK Gaming. In summer we will only get better. Trick is the type of player we needed in spring. With him we will secure playoffs this split. This split will definitely be our redemption. The league has gotten stronger as a whole. Every team is able to contest every team. So who wants to kill the king? And welcome to Berlin, Germany, and day one of the summer split. I'm Quickshot, joined by Ender as the kings of Europe. Oh, hold on a second. The kings of the world! G2 Esports take to the stage. They will be challenged by Splyce. And it's a tall task. What a tough task for Splyce. Oh, it absolutely is. You know, Splyce always been one of those teams peering on the edge, trying to make it into that top 3, to make it on towards a Worlds run. G2 is tough competition to go against for their very first game. We heard it from them in that video too. They're not excited about it either. You're playing G2 Esports first, and I think it was Xerxes was like, beep. So, let's turn to the draft. We're about to get into game one. And how much has changed since MSI? There has been a few other leagues that have started up already. So, what can we anticipate from the draft? And will we see any unique picks? Honestly, we expect very similar drafts from MSI. You know, flex picks, strong solo laners are always going to be the best. But I love that you bring up those unique picks, because Wonder at MSI we saw bring out so many different things, and actually heard from the G2 camp that he had 7 completely unique to him champions bringing into that tournament. I like to call them the 7 wonders of the LEC, but it wasn't really that impressive.
impressive, but the pike, that was all his, and he crushed with it. And I absolutely love seeing the pike has actually been picked up in multiple other leagues. I've seen it in NA, I've seen it in LCK. It hasn't been used to G2's effectiveness, in my opinion. Oh, absolutely not. What about the kitty cat, Yuumi? Oh yeah. Permaban, perma-presence, like insta. I mean, I'm going with perma-presence. I don't know if it'll be banned necessarily every game. One thing about the champion is that it does look terrible when it falls behind, but as you can see here, G2 Esports not actually even willing to go for the first pick, and a part of this might be of the fact that they did play on 9.8 for so long. They have not had as much time as a team like Splyce to play the newest champions in the game in Yuumi. And let's see whether or not it's going to hurt G2 Esports. We heard the analyst desk talking about how Splyce and their support staff have been one of the better teams at coming into a week, coming into a patch, and being prepared, being researched. So we're waiting for the second ban here. For Splyce, it will be Irelia, targeting what is effectively a triple flex on the side of G2, as you've seen Perks running that many times in the past. One ban left for G2 Esports, and we know Akali has been hit by the nerf ban a little bit. I'm still seeing her played, so I want to see if she's going to show up at all this weekend. Yeah, typically Akali will see fall down towards maybe the second rotation of Hello anh em. niche option, but I like to see Chúng ta cùng đến với tuần thi đấu đầu tiên của LEC mùa hè năm 2019. Đây là ngày thi đấu đầu tiên. Trận đấu đầu tiên được diễn ra giữa G2 Esports và Splyce. LEC thì họ chỉ đánh BO1 thôi, họ không đánh BO3 như các giải đấu khác, vì thế mà những kèo đấu chúng ta sẽ không được nhìn nó thực sự căng thẳng khi mà sẽ chỉ quyết định trong một ván thi đấu. Ngày hôm nay thì có diễn ra 4 cặp, đánh khá là muộn, đánh đến tầm 4 giờ sáng thì mới hết. Trận đấu đầu tiên thì bên phía G2 họ thi đấu bên đội xanh, còn Splyce thì họ thi đấu bên đội đỏ. Lực cấm và chọn đầu tiên được diễn ra rồi, thì vẫn là những lực cấm khá giống như những khu vực khác như kiểu là Hàn Quốc hay là LVL. Đó chính là Umi, Chóc và Saya. Còn về phần bên phía Splyce thì họ cấm đi Elite, Irelia và Raven. Có thể thấy rằng con Umi này mặc dù nó đã được thả ra trong hôm nay ở LCK, cái trận mà bên phía Kingzone họ đánh với Genji. Mặc dù Genji họ lấy cho mình Umi đánh cặp với Ven, nhưng mà bên phía Kingzone họ đánh ác quá, con Umi không tỏ ra tác dụng mấy. Một vài tình huống từ Umi cái chiêu cuối nó cũng thực sự đẹp đấy, nhưng vấn đề là bên phía đội hình Kingzone họ thi đấu tốt hơn so với bên Genji, và cái đội hình họ lựa chọn combat thực sự ghê. Thôi cùng quay trở lại cái trận thi đấu này thì bên phía G2 họ đã lựa chọn cho mình Silas, Java và Nico. Còn về phần mình bên phía Splyce thì họ lựa chọn cho mình đó là Rai, Rexai và Sivir. Đều là những sự lựa chọn rất sức quen thuộc ở cái beta phiên bản hiện tại, khi mà chỉ loanh quanh Silas, Rai, Rexai, Javan, Tijuani, loanh quanh vậy thôi, cũng không có nhiều gì đột biến như những mùa chung kết vừa rồi. Khi mà các đội tuyển đến từ châu Âu thì họ đưa ra một số quân bài khá là lạ, như kiểu là Hecarim vụt đứng trên hay là Henry Gardner đánh tại vị trí xạ thủ của The Hannen. Ở lượt cấm là chọn thứ hai, bên phía G2 họ cấm đi Threat, còn Splyce họ cấm đi Alistar, và họ đang suy nghĩ về một lượt cấm cuối cùng. Tôi nghĩ có lẽ là cấm một lượt cấm vào xạ thủ thì nó sẽ tốt hơn cho bên phía Splyce, vì thế họ sẽ đảm bảo rằng cái đường khu vực đường dưới nó sẽ có một chút gì đó gọi là thắng được. Và vâng, và họ cấm đi con Kalista, Alistar và Kalista. Nếu ông Splyce thì cấm được đấy, không biết có trôn không. Về phần mình bên phía G2 thì sao, họ đang suy nghĩ về một lực cấm có lẽ là nhằm vào vị trí khu vực đường trên để một kèo đấu à. Vâng, đó chính là JC, họ quyết định là cấm đi JC. Việc mà cấm đi JC như này thì sẽ giúp cho Silas hoặc Nico tại các khu vực đường đấy nó đánh được dễ thở hơn, bởi vì JC là một vị tướng trao đổi chiêu thức khá khỏe tại giai đoạn đầu trận, không hề lỗ ngóng một chút nào nha.
Từ khi mà Cáp được chuyển sang đội hình ở bên phía G2 thì Puck anh ta từ một người chơi khu đứng giữa, anh ta chuyển xuống đánh xạ thủ mà anh ta đánh không tệ một chút nào. Với việc mà đưa Puck được từ đường giữa xuống đánh vị trí xạ thủ thì nó giúp cho cái lối đánh của bên phía G2 nó cực kỳ được mở rộng. Với việc vì anh ta là một pháp sư, đôi khi anh ta có thể sử dụng được những tướng pháp sư tại khu đường dưới như kiểu Vladimir, Yasuo hay cả là Victor nữa, đánh khá là ổn. Đăng nhá vào bát là bên phía không, cuối cùng họ quyết định bên phía G2 họ quyết định chọn Bram để đánh cặp với Lucian tại khu vực đường dưới. Còn bên phía Splyce thì họ lựa chọn Rumble và Raka. Xét qua một chút về đường giao tranh tổng của hai đội thì bên phía G2 tôi đánh giá rằng họ lựa chọn cấm và chọn tốt hơn so với Splyce. Họ có một Nico có một chiêu cuối giao tranh, một Silas có thể cướp được chiêu cuối đến từ Rumble hay là Raka. Trong khi đó cái băng địa chấn của Bram kết hợp với thanh trừng của Lucian nó là một cái gì đó cực kỳ ghê gớm. Bên cạnh đó cái đại địa chấn của Java cũng không hề tồi. Một đường giao tranh cực kỳ mạnh mẽ của G2 họ đã lựa chọn. Còn về phần mình Splyce thì sao? Họ chưa hình giao tranh của họ. Nếu mà xét về hiệu ứng khống chế thì có vẻ như họ đang thọt một chút xíu so với G2. Nhưng xét về cái mặt sát thương thì họ cũng không phải một đội hình yếu sát thương khi mà đến từ chiêu cuối của Rumble hoặc là khả năng gom người tốt của Raka. So I think Splyce have to play a little more cautiously and try to absorb the early pressure of G2. All right, and that's something Splyce can do well. We've seen their early game be some of the most impressive from the spring split. They've got the caliber and the ability in the players to do so. Nếu như để đánh giá kèo đấu bây giờ thì chúng ta có thể đánh giá G2 đang là một đội nhỉnh hơn hoàn toàn so với Splyce khi mà họ là đương kim vô địch MSI năm 2019. Họ đả bại Team Liquid này, họ đả bại tôi đã quên mất cái trận chung kết MSI vừa rồi. Team Liquid đúng nhỉ? Hình như là đả bại Team Liquid thì phải. Nếu mà nói về hiện tại thì đội nào đang là mạnh nhất thế giới thì nếu mình nhận định khách quan thì chắc chắn sẽ phải nói về G2, không phải là vì đơn giản nhất thôi. Họ là đội vô địch MSI năm 2019 mà. Họ vượt qua các tên tuổi lớn như kiểu SKT hay là Eagle. Eagle cũng là một cái gì đó khá bất ngờ tại giải đấu năm vừa nay. Khi mà không ai nghĩ được rằng Eagle sẽ để cho G2 vượt mặt như thế được. Đang có sông Long Rừng là đến từ các thành viên bên phía G2, cụ thể là Jankot, Miki và Cap. Chính ra cái kiểu sông Long Rừng nhảy như thế nó rất là hay nhé. Chứ như mấy ông LCK thì họ cũng chỉ đứng loanh quanh nhìn nhau một tí thôi. Rất là buồn. Đánh giá về kèo đấu có tại khu vực đường giữa thì tôi đánh giá rằng Cap sẽ là người nhỉnh hơn so với Humero. Human Odd. Đơn giản là cái chất tướng Silas kia anh ta sẽ lợi thế hơn so với Ra trong những kèo đấu mà các anh ta nhảy thẳng vào con Ra. Còn tại khu đường trên, Wonder sẽ phải gặp một chút dè chừng trong những tình huống trao đổi chiêu thức với Rumble khi mà Rumble khò lửa kia. Thì rất khó để cho Wonder né đi bộ kỹ năng đến từ Wonder. Xin lỗi bạn, đến từ Rumble. Tiếp tên của mấy ông spy này đọc khó ghê. Toshi, VGKC, Kobe, Nocturne.
to the league because, a lot of people say they're not hơi khó đọc. practicing as much necessarily, but I say they just won MSI. It doesn't matter. This team still should be coming in very high form. And yes, they might not be as experienced on the current patch, but this team is certainly good enough to give, a tough time to any team here in the Khởi đầu trận đấu này thì bên phía Gianco anh ta bắt đầu từ mùa xanh, còn bên phía Rek'Sai thì bắt đầu từ mùa đỏ. Tôi xin phép trận đấu này thì tôi sẽ không đọc tên các tuyển thủ bên phía Splyce. Đơn giản tên của họ khó đọc quá. Toàn tên kiểu đéo gì, chắc đọc mỗi tên CV là Kobe ra. Hoặc là tên của Rek'Sai là Sosi. Còn tên mấy ông kia nhiều ông chết mà nó như kiểu tiếng bức ấy. Yeah, looking from Xerxes' early game pathing, I don't think he's actually interested in ganking Wonder. I think they're going to be điểm qua một chút về các kèo đấu thì bên phía G2 họ đang có lợi thế là tại khu đường giữa. Còn khu đường dưới đang là một kèo đấu cũng khá là cân bằng khi cả Puck và cả Kope, hai xạ mẫu xạ thủ Lucian và CV này đều có khả năng cầu máu nhau khá là tốt. Quan trọng thì Buck thành ra có một hỗ trợ đó chính là Brum thì có đỡ được rất nhiều sát thương đến từ Kobe. Còn Kobe thì anh ta có vị trí của Rakan, một kháng sự đèn trắng có thể ngăn cản khả năng Buck và sát thương vào vị trí của Sivir. Khu vực đường trên thì vẫn đang là một kèo đấu khá hỏi chấm khi mà kèo đấu đối đầu giữa Nico và Rumble. Thực ra kèo đấu này thì tôi chưa từng thấy bao giờ, nên chúng ta sẽ cùng kiểm nghiệm xem rằng cái kèo đấu này tại khu đường trên như thế nào. Nico Wonder thì anh ta sẽ lên cho mình đó chính là Nico lên theo kiểu AD thôi, sẵn sàng tấn công, chứ không theo như kiểu đối người Hàn Quốc mà lên theo kiểu nâng cấp băng giá. Tôi khá thích kiểu Nico như này. Cảm giác nó cái kiểu Nico nó cấp băng giá người Hàn Quốc thì nó chỉ gây khó chịu trong tay nó tranh thôi. Đồng ý là cái lượng sát thương từ phía cuối hoặc là nguồn sát thương từ bộ kỹ năng của Nico là có, nhưng mà cái Nico không kiểu lên AD này thì khả năng cấu rỉa máu nó khá tốt trong giai đoạn đi đường, khả năng đẩy lẻ tốt. Nếu như Nico lên AD thì sẽ là một Nico thiên về khả năng đẩy lẻ nhiều hơn là một Nico giao tranh tổng, vì khi mà giao tranh tổng thì bộ kỹ năng của Nico nó không gây được quá nhiều sát thương. Gianco đang có mặt tại khu đường trên cũng là sự xuất hiện của Cersei, một tình huống 2 vs 2 tại khu đường này nếu như có nhau xảy ra. Nhưng mà Gianco anh ta chỉ muốn cướp đi con người đá lớn của Cersei thôi. Gianco là người có lợi thế hơn về mặt sát thương. Cướp được không? Tôi khá kịp nhìn ai thèm cướp được cả. Nó có đánh nhau tại khu đường trên, Wonder đang bắn thẳng vào mặt của Rumble mất khá là nhiều máu. Đây là cái lợi thế của việc mà Nico anh ta lên cho mình cái điểm sẵn sàng tấn công. Với điểm sẵn sàng tấn công này thì Nico, những cái đòn đánh tay của Nico nó khá là chất lượng. Từ khi mà Nico ra tôi đã để ý rằng cái nội tại đến từ con Nico này đánh tay khá là đau. Sosi tiếp tục bị gian cốt KF các bãi quái vật rừng. Trừng phạt trượt, ôi giời ơi, một pha trừng phạt phải gọi là quá vội vàng của Sosi khi mà gian cốt anh ta không trừng phạt trên người. Sau khi mà Sosi anh ta trừng phạt trượt thì gian cốt đơn giản là đánh một đòn đánh thường thôi và cướp luôn con team biến dị lớn của Rek'Sai. Khu vực đường dưới đang là một kèo đấu mà Kobe đang đẩy được đường vào mặt của Buck và Mickey. Khá dễ chịu. Không biết thời tiết cùng các khu vực chỗ các bạn như thế nào, nhưng mà thời tiết tại chỗ tôi hôm nay thì hơi nóng, hơi oi. Khá khó chịu. Đường dưới tiếp tục Buck và Mickey phải pha giáo dụng, nhưng mà cái lượng farm của Buck so với Kobe đang thua đâu đó rơi vào khoảng một con lính nhá. Cũng hơi khó chịu đấy. Bởi vì đẩy lính vào trụ nhiều thì kiểu gì thì kiểu thì tiếp sau thì thi thoảng bạn sẽ mất một con lính. Còn Cáp thì đang tỏ ra khá ổn tại khu đường giữa. Nếu xét về người đi đường giữa Cáp thì tôi đánh giá anh ta là một người thi đấu không có sự ổn định. Có những trận thi đấu thì Cáp thực sự xanh, nhưng mà có những trận thi đấu thì Cáp thực sự nát. Nát là như thế nào? Sosi lộ tầm nhìn rồi. Như vậy sẽ là câu kéo thời gian giữa Buck và Mickey. Ít nhất là khiến cho bộ đôi bên phía Kobe và Rakan sẽ bị giảm đi kinh nghiệm. Mà rất nhanh chóng Sosi anh ta biết được điều này và anh ta biến về. Đường giữa hình như vừa có đánh nhau thì phải, lượng máu của Cáp đang hơi thấp, trong đó lượng năng lượng của có đánh nhau tại khu vực đường dưới. Rakan đang thấp máu nhưng mà không có khả năng tấn công của Buck và Mickey.
Đơn giản đó, đây là một con Bram chứ không phải một con Nautilus. Nếu như đó là Nautilus thì Mickey hoàn toàn có thể cố dướn để đợi cái mỏ neo nó hồi vào phóng thẳng vào mặt của Raka. Không có tầm nhìn của bên phía Spy ở bên hàng rồng. Con rồng đầu tiên của ván thi đấu này là một con rồng lửa, một con rồng khá là chất lượng. Ngày hôm nay thì bên phía LCK họ có những con rồng không được hợp lý cho lắm, đa phần là rồng nước và rồng gió. Rất hiếm khi có một trận đấu nào ra toàn rồng lửa không của bên LCK. Cái lợi thế của bên phía G2 tại khu vực đường dưới đó là nếu như Mickey anh ta mà đánh sờ vào mặt cô B thì bốc hoàn toàn có thể giúp cái đánh ngất như nó hồi cực nhanh. Cát đang vào tiến vào kiểm soát phần rừng của bên phía Spy tại ngồi trên bản đồ, phá đi một con mắt kiểm soát. Tại khu đường trên thì bên phía Wonder anh ta đang là người chơi nhỉnh hơn so với Rambo. Rambo đụng mặt ra van rồi, đơn giản là combo thoát đi thôi. Góc đấy mà để cho Rambo kẹt lên một lúc nữa cũng hơi đau đấy. Duy nhất khu vực đường dưới thì bên phía G2 họ đang không có lợi một chút nào cả. Đường giữa thì Cát mặc dù thua chỉ số lính so với Rai nhưng mà cái chất cứng Cát solo kill thì không sợ Rai một chút nào cả. Đang có sự rình rập của Sosi tại khu vực đường trên nhưng mà anh ta cứ lên anh ta ganh xong anh ta lại bê về. Không hiểu lắm. Không hiểu con lỗi sai trong tay của Sosi anh ta đang muốn hướng tới điều gì khi mà anh ta xuống đường dưới cũng bê về mà di chuyển đến khu đường trên cũng bê về. Bê về như thế này thì nó khá là mông lung khi mà anh ta không di chuyển, không có những tình huống ganh cần thiết, ít nhất là phải ép được phép bổ trợ của bên phía G2 đi. Chứ nếu không phải để cho G2 họ cứ kiểu đánh một cách mà nào sẵn sàng lao lên tấn công, bởi vì họ có tốc biến để về mà. Đường dưới Bắc vẫn đang làm khá ổn, vẫn đang bám gần sát chỉ số lính so với cô B, vẫn là một quân lính không cách biệt quá nhiều. Rai có bồ xanh rồi, Cát cũng thế. Khi mà hai ông thần này có bồ xanh thì sẽ là một kèo đấu cực kỳ căng thẳng. Khi mà hai ông này cứ nhìn thấy nhau vã nhau thôi, vã nhau như thế mới vui. Nhưng mà trận đấu này đang diễn ra cũng khá là buồn. Mặc dù Xuân đang dừng nhiều nhưng mà cả G2 và Spy vẫn chưa có ai có điểm hạ gục nào cả. 10 phút rồi, bây giờ Giang đang xuống khu vực đường dưới. Không có tầm nhìn của Spy nha, chỉ có một con mắt được cắm vào chỗ khu kia nhưng nó sẽ là khá là muộn. Đây rồi, lướt về đó chính là băng địa chấn trượt. Thanh trừng cũng trượt nốt rồi. Khá là buồn. Băng địa chấn trượt và thanh trừng cũng trượt như này nó không vui. By Yankos, we see Wonder actually proxying the minion wave between Vizichachi. But I think that gank was actually just to burn a flash. They never intended to get. Lẽ ra bên phía Puck và Mickey thì hai người này nên đợi một chút xíu nữa. Đợi khi mà Gianco anh ta tiến ra đủ gần để anh ta kết hợp với combo. Ít nhất thì cũng sẽ ép đi được cái phép bổ trợ nào đó của Kobe và Raka. Wonder vẫn đang farm hơn so với Rumble rất nhiều, đang là 21 chỉ số lính tại phút thứ 11 của ván đấu này, được cực kỳ nhiều nha. Đụng mặt Gianco và Sosi rồi, kết quả này Sosi lên bảng điểm số first blood dành cho Cap. Một tình huống mà Giang và Cap kết hợp với nhau vào rừng, cướp rừng của Rek'Sai và tiện thể lấy luôn cái mạng của Rek'Sai. Bây giờ Giang anh ta tiến ra khu vực hang rồng lửa và đang cố gắng ăn cho mình con rồng này. Sẽ có thêm sự hỗ trợ của Mickey không? Mickey ra cắm một con mắt kiểm soát xuống, không phát hiện ra tầm nhìn của Spy và như vậy là sẽ có con rồng lửa dành cho bên phía G2. Cap cướp được chiêu cuối của Rai nhưng mà chơi hơi dại, anh ta vào khu vực tầm trụ, anh ta bị cố máu khá là nhiều. Rai đang cố gắng tốc biến lên lấy được cái mạng của Cap rồi. Một tình huống phải nói rằng Cap anh ta chơi một cách rất là khó hiểu. Anh ta sử dụng chiêu cuối của Rai, anh ta phi thẳng vào tầm trụ của Rai, chịu được khoảng từ một hit bắn, đó là tiền đề để Rai của Humanio anh ta tốc biến lên combo chết Cap tại khu vực đường giữa. Một pha thi đấu hơi khó hiểu của Cap. Đây là một vấn đề mà tôi đang nói về Cap này. Mặc dù anh ta là một người chơi đường giữa khá là tồi nhưng mà cái vấn đề của anh ta là đôi khi anh ta có những tình huống xử lý nó không thực sự
biết nói là không thực sự dễ hiểu một chút này. Đây, Giang Cốt đang lên khu trên nhưng mà có bộ đôi từ trên. Giang Cốt bị xuất hiện ánh sáng hất tung, có thêm sự xuất hiện của Cersei và Kobe, nhưng mà Giang Cốt đơn giản anh ta combo thoát về, không quá nguy hiểm. Bên cạnh đó thì Mickey anh ta cũng đang đứng khá gần Giang Cốt và luôn có cái băng điện chấn trên người Mickey. Cáp tới định cướp chiêu cuối của Cersei nhưng không được. Wonder's gone to the bot lane, and there's a lot of shenanigans afoot as there's at least 3 or 4 members of each team in the top half of the map. Yeah, Vizicachi now actually going to sacrifice some CS down bottom lane. He's going to walk back down there now, but you see Splyce want to find this 5v5. Số về điểm hạ gục hiện tại đang là con số 1 đều. Boss vừa trao đổi chiêu thức nhẹ với Kobe và cả hai đều mất máu như nhau. Tỷ số về điểm hạ gục hiện tại đang là con số 1-1. Lượng vàng thì bên phía G2 họ đang nghỉ hơn một chút xíu so với Spy, đó chính là khoảng 1.000 vàng tại phút thứ 13 của ván đấu. 1.000 vàng nó đến từ những cái lượng farm bên phía G2 họ đang hơn và đến từ cái chiến công đầu mà Cap ăn được của Cersei. Giang Cốt đang đứng rình dập Rai, có thêm sự xuất hiện của Merc. Như vậy sẽ là một pha gạch hất tung rồi, đã địa chấn và thôi xong rồi. Không thể trở về, đó chính là Rai của Humanio. Human gọi là anh người cho nó nhanh. Tên cái tuổi có đọc vãi đai. Lấy ông tài này phải tôi từ bàn hết. Đang đứng di dập trên khu đường trên, đó chính là Kobe kết hợp với Cersei. Một pha biến về hơi ẩu của Merc phát hiện ra rồi. Xuất hiện trắng trượt nhưng mà người đang gặp nguy hiểm đó chính là Nokren, và Nokren lên bảng điểm số, đưa dưới lại tiếp tục đánh nhau. Rumble lên bảng điểm số liên tiếp 2 điểm hạ gục dành cho bên phía G2. 1 điểm hạ gục của vị trí hỗ trợ và 1 điểm hạ gục của người chơi đường trên bên phía Spa. Một tình huống Cersei muốn kết hợp với bộ đường dưới để lấy đi cái mạng của Pop, nhưng pha xuất hiện hoành tráng và chiêu cuối trượt của Nokren đã khiến cho anh ta phải lên bảng điểm số. Trước đó phải nói rằng Mickey anh ta khá tỉnh táo khi mà anh ta kích hoạt được cái nội tại đánh ngất ngư trên người của Rakan. Mà khi mà cái nội tại đã được hiện trên người của Rakan thì việc mà bốc anh ta kích hoạt cái nội tại đó nó rất là dễ. Đây là một con Lucius. Chúng ta cùng xem lại pha canh tại khu rừng dưới của Cap và Wonder lấy được cái mạng của Rumble. Cap anh ta vào trước này, sau đó Wonder vào nói bắn thôi. Như tôi đã nói thì cái đòn đánh tay của con Nico lên AD nó rất là đau. Tiếp tục là kiểm soát tầm nhìn tại khu đường trên, nửa trên bản đồ, đó là bộ đôi của cả hai bên, vị trí của Mickey và Rakan. Các ván thi đấu này có một pha thi đấu lỗi mà anh ta chết đầu trận thôi, chứ còn bây giờ anh ta di chuyển khá là ổn. Đầu tiên là pha di chuyển vào lấy cái mạng của Cersei, tiếp theo là pha di chuyển lấy cái mạng của Rumble. Được, như thế này là chấp nhận được. Còn cái pha băng trụ để lấy mạng của Humanio tại khu đường giữa vừa rồi thì đấy là kết hợp của 3 người, Cap, Giang Cốt và Wonder. Buck, thì các bạn đó là Buck. Đang tranh chấp quan sát cái đất này là các thành viên bên phía Spy. Họ định kích hoạt xuống cái đất nhưng mà ngay họ phải lùa ra. Rai từ chiêu cuối thoát về khu đường giữa. Ăn xuống cái đất không thành công. Một pha ăn giả cái nứt hơi khó hiểu, không có tiền đề lắm của bên phía Spy. Giang Cốt lại bị lùa bởi Rumble nhưng mà ngay lập tức con bù mình để thoát về. Tiếp tục khởi động con số cái nứt này là các thành viên bên phía Spy. Như thế này thôi, bên phía Spy rất khó để ra tranh lại với G2 nha. Nhưng nhớ rằng G2 họ có rất nhiều tiền để ra tranh. Mưa tên lửa khá đẹp đấy, nhưng mà bên phía cái G2 cái băng địa chấn nó còn đẹp hơn nhiều. Bên phía Spy hết người rồi. Rumble và Rai đang cố gắng phải chạy. Rai không chạy được nhưng mà Rumble có chạy được không? Đây là một dấu hỏi chấm khi mà bên phía G2 họ đang cử người đi lùa. Rumble đang đứng BV, thôi xong rồi, bị cancel rồi, lên bảng điểm số. Không thể thở được một pha ăn xuống giải nứt cực kỳ ẩu của bên phía Spy. Tại sao họ lại có một cái tiền đề nào để họ quyết định ăn con số giải nứt tại thời điểm này? Tôi không hiểu lắm. Vì sao nên nhìn vào cái đội hình của G2. Cap anh ta để lấy một chiêu cuối bất kỳ như kiểu của Rumble,
hay là của, mà lấy đẹp nhất là của Rumble thôi. Nhưng bên cạnh đó thì đội không tính đến, thôi coi như không tính đến chắc, thì cái đại địa chấn này, chiêu cuối của Wonder này, băng địa chấn đến từ Miki, 3 cái chiêu thức này thôi đã khiến cho bất cứ một thành viên nào đó của bên phía Splyce rơi vào tình thế nguy hiểm rồi. Chưa kể là cái thanh trừng được xả ra bởi Lucian nữa. Đây chính là mưa tên lửa của Rumble khá đẹp, nhưng mà cái băng địa chấn và đại địa chấn kết hợp với nhau nó còn đẹp hơn. Bên kia thì Lucian thoải mái thắng tương, Wonder thì lao thẳng vào đánh cho Splyce chạy cong đít. Ông Rumble này thì tôi không ấy, đánh cho nhông kèn nó khó. Một pha cười cực kỳ tươi của Cap khi một pha giao tranh cực kỳ thắng lợi. Có vẻ như Splyce họ quăng đi bàn đấu này của mình. Ngày hôm nay thì có một vài đội tuyển mà tôi khá để ý, đó chính một là bên phía G2, hai là trận đấu của Vitality, ba nữa là trận đấu của Fnatic. Tôi rất mong chờ cái sự thể hiện của Vitality. Những gì mà Vitality họ thể hiện ở chung kết thế giới vừa rồi nó mang một cái dấu nó, mặc dù họ không tiến được sâu, nhưng mà những gì mà họ thể hiện lại có đánh nhau tại khu vực giữa, và Kobe lần này là mới là mục tiêu, và bên phía G2 họ lựa chọn một pha di chuyển hơi cao của Kobe, nhưng mà khi mà anh ta đã rút về được đến khu vực tầm trụ rồi, nhưng mà bên phía G2 họ vẫn quyết định băng trụ. Một con dừa cái nước được triệu tập tại khu vực đường trên. Như vậy sẽ là liên tiếp hai trụ một, xin lỗi bạn, trụ 2 tại khu vực đường trên và trụ 2 khu vực đường giữa dành cho bên phía G2 nâng tỷ số về trụ lên con số 5-1. Bây giờ con dừa cái nước này nó đang công vào cái trụ 3 bảo vệ nhà lính tại khu vực đường trên và nó đã chết rồi. Nhưng mà cái trụ này nó còn khoảng 1/3 máu nữa. Vẫn đang làm Rumble lên bảng số sau khi mà anh ta bị dính một pha làm choáng bởi Nico. Cái trụ bảo vệ nhà lính nó đã nổ. Và đây có vẻ như đây là một pha ván đấu này kết thúc quá nhanh, có vẻ như nó sẽ kết thúc trước phút thứ 23 chăng. Bên phía G2 họ vẫn đang lao vào, Vexai nằm xuống, Rai nằm xuống, còn một Kobe và Rakan thì hai người này sẽ phải xử lý như thế nào đây? Cả 5 thành viên bên phía G2 họ không còn quá nhiều máu, họ quyết định chuyển mục tiêu sang khu vực cái trụ bảo vệ nhà lính tại khu vực đường giữa. Sẽ là hai đường dành cho bên phía G2. Hai đường có vẻ là họ ăn lại, không ăn à? Bên phía G2 họ quyết định là bỏ rồi, không dấn thêm, đánh về cho củ chắc. Một trận đấu diễn ra khá là nhanh chóng. Tưởng rằng bên phía G2 họ có tiền để kết thúc luôn ván thi đấu này, nhưng mà thôi, họ quyết định là bề về. Một trận đấu mà Splyce họ không có khả năng phản kháng lại đội hình của G2. Rumble anh ta nhiều lúc anh ta cũng thả được cái mưa tên lửa cũng khá là đẹp. Nhưng vấn đề là đội hình giao tranh tổng của G2 nó lại đến từ nhiều hướng, chứ không phải chỉ một mình các vị trí đơn lẻ của đó. Đây chúng ta cùng xem lại pha đánh nhau tại đầu tiên phải nói là Rumble anh ta bị dính cái khóa bởi Wonder, tiếp theo đó bị nhồi vào khoảng băng địa chấn của Miki, thì thực sự khó cho Rumble trong tình huống đó. Chỉ hai cái đấy thôi thì Buck cũng sẽ kích hoạt cái nội tại đánh ngất ngư của Rumble, xin lỗi bạn, của Moram. Cam đang đứng trên dập tấn khu đường trên, nhưng mà khu đường trên này chỉ có 3 thành viên của bên phía Splyce, trong đó Cốt đang ăn con rồng đất, con rồng thứ hai của ván đấu này. Nếu khi mà ăn được dòng đất thì bên phía G2 thì họ, tôi nghĩ là có lẽ họ nên di chuyển xuống đường dưới, lấy cho mình nốt cái trụ 2 tại khu vực này và đẩy vào cái trụ 3. Tiếp tục sẽ là lấy thêm một đường dưới và ăn được cả 3 đường. Một quả mega crep tại 3 đường cho bên phía G2 thì bên phía Splyce tôi không nghĩ rằng họ sẽ phải phòng thủ kiểu gì. Đây Rai rất vất vả mà anh ta mới có thể hạ gục được con lính siêu cấp. Một pha thi đấu phải nói là Splyce họ thi đấu tệ từ đầu trận đến cuối. Xử lý fail một cái là bị bên phía G2 họ snowball luôn. Bây giờ G2 họ đang công vào cái nhà lính tại khu đường giữa, hai đường dành cho bên phía G2. Tiếp theo sẽ là khu vực đường dưới. Đường dưới này thì cái trụ 2 này nó sẽ nổ thôi. Và bây giờ Buck đang đưa những tên lính đẩy vào cái trụ 3. Đây là một pha giao tranh 5-5. Buck lao thẳng lên bắn vào mặt của Rumble. Chiêu cuối của Cap hơi bị đẹp. Bây giờ là một pha xuất hiện hành tráng của Origen, nó không mang nhiều ý nghĩa. Băng địa chấn được tung ra, trượt hoàn toàn, không trúng con ai cả. Bây giờ cái thanh trừng thì nó dí thẳng vào mặt của Rai sẽ phải về hồi máu. Nhưng mà cái nhà lính này thì nó không tồn tại được như con Rai kia. 3 đường dành cho bên phía G2. G2 mà
Có lẽ nên về ép Baron với Splyce. Splyce giờ họ không có dịch chuyển của các bên khu vực này. Bây giờ Cersei phải nằm xuống. Người đang ở dạng đồng hồ ngưng động đó là Mickey. Wonder bật chiêu cuối nhưng không bắt được ai cả. Cap lấy được chiêu cuối của Ra nhưng mà họ quyết định là không ăn Baron nữa, đánh thẳng vào cái trụ bảo vệ nhà chính. Bây giờ họ đang đánh nhau với Splyce trong chính phần khu vực hồ máu của Splyce, và bây giờ Splyce đang có cơ hội, họ đang truy đuổi các thành viên của bên phía G2. Wonder và Cat chạy được nhưng Cat đang bị giữ lại và là bị làm chậm bởi Rumble. Quay trở lại trả sát thương vào mặt của Rumble, lấy được cái mạng của Rakan, lấy thêm một cái mạng của Rumble nữa. Bây giờ anh ta quay chuyển mục tiêu đánh sang vào con Rai, double kill cho vị trí của Cap. Ủa, không thể tin nổi, đánh gắt ghê. Tưởng chừng Cap anh ta có vẻ rút lui nhưng mà không, anh ta quyết định quay trở lại vã vào cái mỏ của thành viên bên phía Splyce. Như vậy có vẻ như anh ta đang muốn chữa sai là cái pha đánh nhau trong bể máu vừa rồi tôi gọi là chơi cho vui thôi, chứ còn tôi giết câu lúc nào chả được. Chặn đau, sắt đau dành cho Sivir, một niềm an ủi dành cho các thành viên bên phía Splyce. Nhưng chúc mừng G2 một lần nữa, một trận đấu họ hủy diệt hoàn toàn các thành viên bên phía Splyce. Đơn giản là họ cấm là chọn tốt hơn. Nhìn cái đội hình bên phía G2 họ lựa chọn, cảm giác họ đi đường đã khá là ổn rồi. Nico AD này, Silas tại khu đường giữa, Lucian và Bram tại khu đường dưới. Nhìn thôi đã thấy tiếc. Chúng ta cùng nghỉ trong cái phút trước khi quay trở lại với trận đấu thứ hai trong ngày hôm nay. Ngày hôm nay thì diễn ra 4 trận nhưng mà chỉ đánh BO1 thôi. 11 giờ, 12 giờ, 1 giờ, 2 giờ, đánh đến khoảng 3 đến 4 giờ sáng tầm đấy thì sẽ nghỉ. Brought them home an international trophy and doing it in such a clean way. They continue to impress. I really liked as well as the team walked across, seeing Mickey giving Kobe just a hug there, of course, former teammates going up against one another. In G2, they start off their summer split with a bang. 22 minutes, 45 seconds. We'll have to see if they can keep defining how to play the game in the current meta, because their decision making and their drafting, it's just phenomenal. It's so good. And the scary thing is that they play a style that is not easy to execute. It's heavy pressure. If you make one mistake, it sets you back multiple minutes in terms of progress in a game. So the way they play is almost like testing their limits, but playing at a perfect level, a near perfect level, in order to have these games that end so quickly. Yeah, big smiles on the side of G2 Esports. Echoes looks a little serious there, despite the fact that he sort of unlocked everything. It was his pressure that allowed the other laners, and vice versa, to play so forward and so deep in Splyce territory. I mean, just imagine how terrifying it is to be Xerxes in this game, because Yanko's just always in your jungle. He has his lanes to support him behind you. He walks in, he steals your Krug camp. So you say, okay, I'm gonna go down to my Raptors now. Okay, he does that too, and then he kills me when I'm over by my Wolves. Like, what can you do against that? What can you do? And we're gonna have to start talking to all the other teams and players as well. Like, what can you do against G2? You know, that is the question. Who will stop them? Can anybody stop them? And who's going to rise up to the challenge? Those are the questions we're going to have to find out over the next 8 weeks. And I don't know if there is an answer. So, I mean, somehow you have to slow them down early on. But even then, we've seen them in, 50-minute long games make insane decisions and have those good calls. So it's not even as black and white as don't let them snowball on you. You also just have to be able to beat them even at the 30-40-minute mark. Ooh, okay, we've actually got something fun now. Let's check out actually some plays from the view of Caps specifically, because you can actually watch Caps POV as well as everybody else if you go check out riot.com/proview. So here's his POV of the Herald fight. Yeah, so he already used the equalizer. Actually, he's going to hop in here and solo out Humanoid on the side. I was wondering actually if you were going to see him, go for the tower dive underneath, but this is the turnaround. It's so good. You see he's laughing while doing it, and the shield actually runs out, but he knows that the flame spitter is down and Rumble was overheating. So Rumble actually can't do anything in this fight. Caps is able to sustain up, to use his shields, just obliterate Splyce. I mean, it's actually a bit demonic seeing him smiling through all of this. The healing from the W and then just
They're max range skill and look, shots. he steals the Rek'Sai ult and gets another one. It's like, okay, now I guess we dive the fountain. They're not going to show the Unbelievable. You got to show him inting into the fountain. No, it's tactical. Anyways, you can watch his POV, absolutely everybody else, riot.com/ProView. It's time for Key Player of the Game at LOL Esports on Twitter. Jankos, Caps, and Wonder are your options. It's the top half of the map. I have to vote Jankos. Yeah, I'm going to say don't let that last highlight reel play from Caps fool you. Jankos was the true MVP. Yes, absolutely the case. We're not trying to persuade you or convince you of what to do. I can see an interview is ready, though, so as soon as we're... actually, we're going to head over right now to Law and Splyce's coach. Thank you very much, guys, and thank you, Duke, for joining me. I guess starting the season against the MSI champion isn't ideal for you. Let's say it's a good warm-up, but for sure, like the game was, we knew the game would be hard. We got a bit a taste of the medicine that every top team has been taking for a few months. It was pretty wild. They went full early game, and I think they were one, if not the only team that can draft like this in Europe. But they just don't do any mistakes. So. Can you tell me about the turning points of the game here? There was a point where, I mean, actually the first 10 minutes were pretty fine because they had 2 double TP advantage, but they didn't do much. We were expecting them to do Inferno pretty fast, but at some point Caps had one mid prio, and we kind of I think we lost a bit of focus. We got caught in the jungle, and then we saw the mid dive coming on Humanoid, but we were not fast enough to defend it. Starting that, once they started to basically to start their snowball with their comp, it was really hard to stop them. Yeah, so I would say the mid dive most likely is the problem. I see. And in the video before the show, many players were talking about the fact that it's special playing against G2. Can you tell me what is special about it? You were mentioning the early drafting. Is there something else? As a coach, it's always special to draft against G2 because there are a lot of champions. You can ask yourself, can we just give this champion to Caps, for example? So, for example, Silas, we were asking ourselves the question, but at the moment in the meta, there are so many broken picks that you have to just take a decision on which champion we're going to give them. So here we did Silas against Ryze, while also putting pressure on the jungle with the Rek'Sai pretty early with an Elise ban. Yeah, so the draft is already really hard against G2, obviously, and then afterwards they play a really fast-paced game. They don't necessarily really play on side that hard. They usually really group and force with a lot of initiative on the map, and it's really hard to react if you're not prepared. And it's something all of the teams will have to work on this split. Now, more about you. You went back to Berlin. How was it seeing your players again after the break? It was great. I think last split we had a pretty good run. Unfortunately, we lost against Fnatic in I don't know, quarterfinals. I don't know how we can call this, but round 2. Yeah, we are pretty optimistic for this split. I think this is a really good group. We are really working well. So yeah, we're just happy to come back, and we'll already giving our best in training. So even if this game obviously didn't look too good, but that's how League of Legends is in a snowball meta, I would say. But yeah, I'm pretty optimistic. We'll see if you have a better chance against Vitality tomorrow. Thank you, Duke, for joining me. Thank you. And we're going to take a short break, and when we come back, Vitality will take on Origen. Stay tuned, guys. So that sort of timing window of starter players up, but it may be too late because that's first blood to G2. Oh, Realm Warp is now coming in. That was actually hijacked away. Caps doesn't get rooted into the tower though with one tower shot. Humanoid's going to try to turn this one around. The Kingslayer is running back. Room Prison comes out. The overload looks like the engage. Norscarin zoned away perks for now, but Kobe's already low. The culling is deleting Splyce where they stand. Cersei goes. That's a flash pop Blossom. Not really going to do a lot, but Humanoid's left alone. Well, you didn't say anything, but ready. He was ready. Oh, the Shine rookie. It's for your highlights, guys. It's for your highlights. Yeah. It's just for the highlights. It was worth. G2 Esports catch off onto Kobe. He's the last Splyce member standing, and he will not be able to stop this. The Nexus falls. G2 Esports obliterates Splyce.
Welcome back, everyone, to the opening day of the LEC Summer Split. In our next game, we'll see if Vitality can come back strong as they face off against Origen. Now, when we talk about Vitality, it might be easy to think back to the fact that they didn't get all that far in the playoffs, but overall, they had a really strong split, and they were actually in the #2 position at the top of the table for most of the split. Yeah, they certainly were, and I think a lot of that came off the back of players like Cabochard and Jizuke honestly having great performances typically throughout the regular season. That did kind of dip off around week 8, week 9, the latter half of the split, and then they really crashed and burned coming into playoffs. Fnatic even choosing them over SK. Bad insult. And I think it's kind of a mix of issues here. Yamato came out, he said that this one's on me, the preparation, the internal things happening with the team that kind of let them down at the very end right there. And I also think it was in tandem with the bot lane in particular. Attila and Jack Troll not meeting expectations and really underperforming when it counted for their team. And I think if, Yamato has managed to refresh the team, get them on the right foot, and Jack Troll and Attila go back to their high highs, then suddenly Vitality become that very scary team that they were for 7 weeks of the LEC. And you talk about refreshment, we know that they did boot camp with RNG over in the LPL, and you've often said, Frost, that it's very easy to get scrims against the other LPL teams because they're just happy to play anyone, and we can see here, they said that this was a very successful and proactive time for them, and they're feeling very invigorated coming into the split. I've been in that facility. It is absolutely incredible, so huge shout out for Vitality to look for a boot camp like this and really try to make up ground that they felt they lost in summer. Now, the good news is you can get a lot of scrims in China. The bad news is I'm not sure the quality of scrims really matters sometimes because I've scrimmed over in China. Those teams just go hard. They go hard in the paint. They flash at like level 3, they try to all in all the time, so Vitality should definitely be on their toes and ready to play reactionary games. Yeah, we'll see. I do like the fact that Yamato and the team, they took that step proactively. They had those connections and they went to China to go through that kind of training boot camp because they knew it wasn't what they wanted out of spring, because Yamato came out and said, this is the year we get a title after that breakout year with our rookies. They're not there yet. There's a lot of positives. You mentioned it already. Cabochard probably coming off the best split of his career. Yeah, I mean, he was voted as second in terms of the MVP. Many were looking at him as being the primary carry for this squad and kind of turning their attention to if they were going to have a good run at playoffs, this would be the man that they had to enable and play around to find success. What I think is really important, though, is a lot of Cabochard's numbers were boosted or inflated by the fact that he got Urgot virtually every single game. Like, Vitality were very quick to recognize how strong that champion was in the spring meta, and it's not really the same case anymore. And that's not to say that Cabochard can't grab the next big champion, but it's not as clear cut this time around, so I want to make sure that Cabochard is able to continue his stride with different tools and different weapons. Well, when push comes to shove, I expected a bit more from Vitality in spring. Of course, there were unforeseen circumstances, Jizuke not being able to play every single game and things like that, but I do want to see them take a bigger step forward in summer. What do you think they mainly have to work on? Well, that bot lane needs to be something that has to be fixed coming into this split because they were the main point of weakness that was often punished during the regular season. Well, they're up against Origen in their first game of the summer split, and for them, the spring split was a fantastic success. They returned to the league with a second place, a finals appearance where they eventually fell to G2 Esports, but for a brand new team, for a brand new organizational structure behind that team or that team name that we've known, I think that was an incredibly impressive first split. I don't think it gets better. The only way that gets better is if they actually won the LEC trophy, and everyone's going to remember the 0-6 that Origen had against G2, but G2 just went and won MSI, so I think we can forgive them from that. And if you're a fan of Origen, you should feel incredibly proud and incredibly excited to see what this organization has next. Yeah, it's also fun as event. Sorry to cut in, but the fact that they don't, you know what you're going to get, and you know that they are going to improve as the year goes on. I have nothing but applause for this team and organization because it felt like that they built the structure first and they relied on the kind of already fundamentals that they had after their success with teams like Astralis, and they kind of relied on this fundamental to develop what looked like the seeds to sprout beautiful flowers. And right now they have some very pretty flowers that are dominating the European scene, and after already securing second place, you have to hope that they can only go up from here. But who will be the most beautiful flower? Because I think that's what Origen really need. To me, this idea of being a chameleon, they can kind of pick where and when and how they're going to beat you, because they can kind of change or carry their playstyle on a whim depending on who they're facing. And I want them to
pick a crown jewel, if you will, or a beautiful flower in Betty's words. And if that's Nuke Duck, if that's Patrick, if that's Alfari or Cold, just really dedicate some resources to it. Personally, I'd love to see Alfari pick up that mantle because I think right now he's a really good weak side top laner, and where he doesn't get a lot of resources, he really holds his own. But we know Alfari has that ceiling that if you put the resources into him, he can be a superstar. It's very hard to predict what the teams are going to do. There have been a couple of changes in other teams as well, but if you look at the fact that they fell to G2, do you think this team is looking at it in terms of, well, we have to get so much better or we can never beat G2, or is that not something they should focus on? I think they have a benchmark that they can work towards now, which means that they have very clear ideas of what they're lacking and what they can develop on, which I think only helps the team. But I definitely think that they are hungry to at the very least be in a position to challenge for the title, because the fact that they got 6-0'd by Origen in the playoffs, that's got to leave a sour taste in their mouth, and they want to grow to a point at the very least to be able to challenge G2. Nice slip of the tongue by G2, but you know, maybe you could argue that it was Origen beating Origen. One of my concerns for Origen is that it feels like you have such strong minds in this team and strong voices. You know, we've spoken a lot to Mithy. I think everyone really respects and reveres his intelligence on the scene, but with so many kind of subtle changes to the meta or different champions, it feels like sometimes it takes Origen a while to really find their pocket and how they want to play the game and where they're prioritizing. So I think they are a team, at least in spring, that showed that they were a bit slow to adapt to certain situations or adapt to certain patches. So between kind of the meta that's been established at MSI to these 3 patches to now starting, I don't know if Origen are going to hit the ground running or if it is going to take another warm-up period for them to really find their groove and agree, okay, this is what's strong right now. Yeah, we are still waiting for a minute to get on stage. There was a little issue, but with that, then let's preview the match at hand and the teams versus each other. Origen versus Vitality. Let's start with stylistically in the meta. How will these match up in these fast-paced games? Well, I'm hoping that Vitality do hit the ground running. I think that why they found so much success last split was because of their soul laners in Cabo and Jizuke, and I think that if they focus around them in a similar way to how G2 do, I think they can find a lot of success early. And I think if there's an Origen victory, it's simply because you have the experience of Nuke Duck and you have the star power of Alfari. They're able to control those side lanes, and then slowly but surely Origen just grind Vitality down. All right, we are ready to go. Both teams return to the LEC with the same lineups as in spring, and they are looking to hit the ground running starting tonight. Let's go. Thank you very much, Shox and Floristius. Talking about gardening on Origen's side. Gardenius. Gardenius, that's much better than my name. Talking about hitting the ground running, actually both of these teams started Spring Split in very different fashions. Origen were a little bit slow out the gates, they ramped up, they got better literally every week. Vitality, on the other hand, they hit the ground at a sprint, boom! But then ran out of highway and fell off the edge of a cliff and literally out of contention. Yeah, Vitality were literally the second best team in the league. They were in the #2 spot by a lot for the first 7 weeks of play, and then they just lost every single game. They went into playoffs, and it really fell apart for this squad. But we've heard with some moves going over to the LPL and working with RNG as well, this team has had the chance to try and practice and improve. So what's going to be the biggest benefit for Vitality outside of just scrimming Chinese teams that they can bring home, you know, from sitting in the Origin bootcamp? Well, #1 has to be actually just scrim time against Uzi, because you look at this bottom lane from Vitality, and we've seen them do very well in the past, but in the spring split, they were very underwhelming, and I think that if you have time, you know, get dedicated practice time against one of, if not the best AD carry players in the world in Uzi, you can pick things up, you can bring it back, and hopefully come back with a better A game. Now, what's that going to do up against Origen's bottom lane? I mean, where are the pressure points here for Vitality? Just a quick update before you answer that. Origen are just fine-tuning some of their audio levels on stage, as of course they're about to play their first game of Summer Split. But yeah, to bring it in, you know, where can Vitality attack to try and take down the Spring Split second place squads? I think the Vitality formula that worked for them in spring was always playing through top lane. You know, Mowgli putting a lot of time up there, making sure Cabochard gets counterpick as well is going to be absolutely crucial. And I believe Vitality also selected red side for this game, so we expect that. But at the same time, Origen is a team that with Alfari, you can leave him alone as that weak side playing top laner and try to funnel a lot of resources into the bot lane. And talking about that top laner, I mean, Cabochard ended up picking up, you know, second spot on the pre-Summer Split player rankings. Wonder was first, Cabo was second, Alfari was third, but they do very different things, don't they? Their style of playing and the way that their team plays around them.
is drastically different. So I want to see if the draft reflects that as well. Yeah, I mean, when you look at someone like Cabochard, you think very similar to Wonder, where he's playing lane-dominant champions. In a lot of ways, he actually performed as well or even better in some laning statistics up against Wonder, you know, who went on to perform so well at MSI, whereas Alphari has always been the player, even when he was with Misfits, now with Origen as well. These teams have more of a focus on the other areas of the map, and he's comfortable taking a low-resource type top laner and just not giving up kills and trying to hold his own while not giving up much of an advantage. And of course, I mean, Origen as a team, they're sort of the jack of all trades type of squad. They have demonstrated they can play a variety of styles. They've demonstrated that they can, you know, play different types of compositions as well. I want to see what this team has been able to digest and adapt from the MSI meta. As Nuke Duck, who can play a split push style or a team fight control mage style as well, you keep on going down. You even have a player like Mythy who's comfortable on pick supports or hard engage. All right, now let's turn our attention to Vitality. What do Origen do to unlock or defeat this style from Vitality, assuming they come in with that same strong solo lane focus that tends to end up in a bit of a 1-3-1 type of style with both Cabo and Jizuke, who love to play side lanes. Yeah, I mean, I think if you are Origen in this game, you take what you saw Vitality in the spring split, and that was their bottom lane sometimes going over aggressive. Instead of trying to match the fight in the top lane in that sort of 2v2, instead, you can try to rely on some of the oversteps we saw from players like Attila and Jacktroll in the past, and try to get, you know, one of your up-and-comers, Patrick, really to snowball him ahead. All right, give me some champion picks now. Players are just about ready for draft. Second game of Summer Split here in the LEC. What are the priority bans? We saw some unique targeted ones. Is Yuumi blue side banned the entire time, by the way? I don't think so. I think so. One of the things about Yuumi is that she doesn't have a ton of terrible matchups, I don't think. You can pick hard engage against her, and she will struggle. But we've seen in other regions around the world, you can definitely first pick this champion. And as long as you give jungle resources towards that bottom lane, you can try to avoid the hard engage bad matchups. And of course, we saw the Yuumi banned blue side first banned by G2. We can assume because they've had less time to play with her or practice or get hands around it, potentially. Now let's see what happens in this game. Rise, Draven, Aatrox taken off the table. No Yuumi as of yet, but Draven 2 for 2. But of course, it is the players that have excelled on that champion. Yeah, it's all the Draven mains. It's actually really interesting how in the LEC we have like 4 or 5 players that just love the Draven, even though it's not a super popular pick around the world. But it goes to show that here in the LEC, it's all about early game and lane dominant pressure. That's what makes this region so exciting because it gets very explosive very early on. Chào anh em. Trận đấu đang được tôi mong chờ nhất ngày hôm nay đã được bắt đầu diễn ra rồi. Đó là trận đấu giữa Vitality và Origen. Mặc dù không phải là một đội tuyển mạnh như kiểu G2, nhưng mà Vitality đã để lại trong tôi rất nhiều kỷ niệm ở mùa chung kết thế giới vừa rồi. Mặc dù họ không tiến được sâu, họ không vượt qua được vòng bảng, nhưng mà những cái trận thắng của họ, hoặc là những cái trận thua ấy, tôi cảm giác như họ đánh hoàn toàn chơi trên cơ hơn so với các đội tuyển khác. Vì thế mà tôi khá là thích đội tuyển Vitality. Tôi đang mong chờ cái sự thể hiện của họ ở mùa giải này. Ở trong ván thi đấu này thì bên phía Vitality họ thi đấu bên đội đỏ, còn Origen họ thì thi đấu bên đội xanh. Origen họ đã cấm cho mình Rai, Raven và Silas. Còn về phần Vitality thì Umi, Aatrox và Irelia. Lâu lắm rồi tôi mới thấy được con Sona được trở lại. Với việc lựa chọn cả Sona và cả Tamken thì tôi đang nghĩ rằng Tamken sẽ được sử dụng tại khu đường trên, còn Sona sử dụng tại khu hỗ trợ. Còn rừng của bên phía Origen sẽ là Siluani. Còn về phần đội hình của bên phía Vitality thì sao? Olaf, Sivir và Taric. Với việc con Olaf được bên phía Vitality họ lựa chọn, tôi nghĩ rằng Olaf sẽ được thi đấu tại khu vực đường trên, bởi vì thời điểm gần đây Olaf lên nhiễu trượng khá là khỏe. Việc mà Olaf lên cho mình xong nhiễu trượng và anh ta lao thẳng vào trụ khô máu đối phương là điều diễn ra thường thấy ở giai đoạn gần đây ở các khu vực rank kiểu rank hàm hay là cả rank của Việt Nam nữa. Đây là một lối đổi khá là hay và cục xúc, tạo lợi thế tại khu đường trên rất là lớn. Ở lượt cấm và chọn thứ hai bên phía Vitality họ cấm đi Nico, còn về phần Origen họ cấm đi Hector.
có thể thấy một trong những sự lựa chọn đáng chú ý nhất hiện tại thì tôi đang thấy đó là Sona, bởi vì đây là một vị tướng tôi khá là yêu thích, bởi vì chơi Sona khá là nhàn, bạn chỉ việc đánh piano trên bàn phím QWE thôi, tôi thấy QWE trong những pha đấu tranh, còn cái khúc cao trào thì căn một chút xíu, ai mà lao vào AD của bạn hoặc là bạn một góc nào đó đẹp để chủ động vào đấu tranh thì bạn sẽ rờ thẳng vào mặt đối phương. Sona hiện tại thì sau khi lên cho mình nâng cấp để lên cái năng băng thôi thì bên phía Sona sẽ ngay lập tức lên thẳng cho mình cái lương số sục và xúc quỷ anti. Chỉ cần hai món trang bị này, Sona hoàn toàn có thể búp những lượng máu lớn trên đội hình của bên phía Origen. Tuy chỉ là búp một mục tiêu nhưng còn tạo giáp cho cả đồng đội nữa, nó khá là lợi. Tạo giáp cho cả 5 thành viên thì cái lượng giáp mà Sona tạo ra tôi nghĩ nó rơi vào đâu đó khoảng 300-400 giáp, cộng thêm một lượng máu nữa từ những vị trí yếu máu tương đối khỏe trong pha đấu tranh. Hai lần cấm tiếp theo của Vitality và Origen đó chính là Lịch và Splyce. Elite đang được nhá vào dành cho Origen. Elite tôi nghĩ có lẽ chỉ là nhá chơi thôi chứ Elite không phải là một sự lựa chọn trong khi trước đó thì Origen họ đã có Sejuani rồi, vâng, và quyết định của họ là chuyển sang Camille. Bây giờ họ đang trong số đó Vitality trước đó thì họ đã lựa chọn cho mình JC và bây giờ có lẽ sẽ là xạ thủ của bên phía Origen. Tôi đánh giá rằng Tam Ken khu đường trên, Camille khu đường giữa và bây giờ sẽ là xạ thủ. Xem nào liệu có phải xạ thủ không hay là cặp đôi Tam Ken Kuna tại khu đường dưới thì đúng thật là bất ngờ. Javan à? Tôi nghĩ chắc là cú nhá. Ô, Javan thật này. Tưởng chừng là một cú nhá nhưng mà hóa ra là Javan thật. Nếu để mà nói về Javan à, một đội hình cực kỳ mở rộng của bên phía Origen, liệu chăng phải là Sona khu đường giữa? Nếu mà khu Sona khu đường giữa thì nó là một cái gì đó nó quá là mắc binh đi. Còn về phần Vitality thì sao? Họ lựa chọn đăng nhá con Azir. Nhưng mà trước đó thì họ đã có JC rồi. Bây giờ sẽ lựa chọn đi rừng hoặc là khu đường giữa. Nói chung Olaf cũng khá 50-50 thôi. Vâng, và cuối cùng đã quyết định nhá vào chọn cho mình Azir. Vậy rừng của bên phía Vitality sẽ là ai đây? Sẽ là JC hay là Olaf? Vâng, và là Olaf chứ không phải là JC. JC đi rừng thì cũng khá là ổn. Anh ta lên cho mình phú phép chiến binh thì khả năng đi rừng của JC, khả năng dọn lính nó không phải là chậm. Nhưng cái vấn đề là nếu mà JC đi rừng thì nó hơi phí bộ kỹ năng của anh ta, bởi vì đây là một bộ kỹ năng thiên về tố rỉa khỏe hơn là bộ kỹ năng đi về đi rừng. Còn khu vực đường dưới của bên phía Origen đó chính là Sona và Tamken, chứ không phải là Sona và Taric như chúng ta thường thấy. Tôi cứ ngỡ rằng ngay khi mà bên phía Vitality họ lựa chọn Taric thì bên phía Origen sẽ để con Sona này xuống vị trí hỗ trợ chứ không phải là vị trí đánh chính. Nếu như để cho Sona đánh tại vị trí đánh chính thì không tổng một con Sona P vừa sức có thể thổi bay một thành viên nào đó bên phía đội hình của Vitality. Những trận đấu mà tôi sử dụng con Sona này tại khu vực rank thì tôi thấy rằng chỉ cần lên cho mình cốc quỷ Atin và lương tư sục thì ngay khi mà cái quy của Sona được tung ra và kết hợp với cái nội tại hợp âm ấy, nếu như hợp âm của cái quy nhá thì sẽ cố đi một lượng máu cực kỳ lớn qua đây, nó sẽ rơi vào đâu đó là khoảng 600-700 máu, khá đau. Đấy là chỉ lên theo những món trang bị lên từ hướng hỗ trợ nha. Chứ nếu như Sona mà lên cho mình những món trang bị mang theo hướng kiểu pháp sư thì tôi nghĩ rằng một combo của Sona sẽ khiến cho đối phương bay khoảng 1000 máu, tương đối khỏe. Trận đấu sẽ chuẩn bị được diễn ra trong ít phút nữa. Đội hình của Origen thì nó hơi khó hiểu một chút xíu khi mà họ lựa chọn nó không theo một cái bài vở nào cả. Có gì ăn đấy, có đá thì ăn đá, có cháo thì ăn cháo vậy. Camille khu đường giữa, Javan khu đường trên, còn Tamken thì đấu tại vị trí hỗ trợ. Lúc đầu tôi tưởng con Tamken thì đấu tại khu đường trên cơ. Tamken mà đánh tại đường trên thì nó khá là ổn, không có gì mà bàn cãi của con Tamken cả. Khả năng solo của Tamken là khá là ghê gớm. Còn về phần bên phía đội tuyển của Vitality, cái đội giao tranh của họ thì có vẻ như nó đang có một chút gì đó, nếu mà giao tranh tổng thì nó hơi yếu. Duy nhất Azir của Schalke với Vân Thi Thiên Hạ đẹp thì nó
có thể mở giao tranh được. Còn bên phía đội hình của Origen thì họ có rất nhiều công cụ để mở giao tranh. Thứ nhất là Javan băng vào với đại địa chấn, thứ hai là Sejuani với Bula băng 2, hoặc là nước Đắc với tố thư. Bên cạnh đó là khúc cao trào của Sona. Tương đối nhiều công cụ để mở giao tranh bên phía đội hình của Origen. Còn Vitality thì nó khá là hạn chế, nhưng họ khỏe hơn ở trong mục đó là khả năng cố rỉa máu. Họ có khả năng cố rỉa máu từ khu vực xạ thủ, Sivir, từ Asia và kể cả là JC nữa. Ba người này nếu như họ có máu tốt thì nó sẽ khiến cho Origen họ không dám lao lên và mở giao tranh. Trận đấu được diễn ra rồi. Bên phía Code Sejuani thì anh ta bắt đầu từ bùa xanh, và bên phía Mukli thì anh ta bắt đầu từ bùa đỏ. Vừa mới cấp độ 1 thôi mà đã có trao đổi kiến thức nhẹ giữa bộ đôi đường dưới của cả hai bên. Đó chính là Patrick, Nixie, Stila và Sapchon. Sonar Time Kinch, while it is a slightly different flavor to Sonar Taric, we've seen the Relic Shield. We anticipate Mythic to start picking Bên cạnh Cap thì tôi cũng đang để ý khá nhiều về Jizuke. Ngày hôm nay còn có một trận thi đấu nữa giữa Mokli đang xâm lăng rừng của bên phía Code, mà Code đang phải bỏ chạy. Mokli đang nhiều máu hơn. Con bùa đỏ này nó còn 1000 máu. Code đang ổn một lượng máu khá là ổn rồi. Nixie đang lao vào. Nhưng mà có lẽ như Code quyết định là bỏ con bùa đỏ này dành cho Mokli. Mokli tiếp tục lao vào cướp. Không cướp được. Code đã trừng phạt con người đá đó rồi. Nói chung là đen cho Code, mất mẹ bùa đỏ rồi. Đánh nhau này. Patrick và Messi đang lao vào. Mokli được hồi được quá nhiều máu, anh ta mất tốc biến. Một tình huống gọi là mất tốc biến không đáng có của Mokli. Nên là việc anh ta quay lại ăn môn bùa xanh sau khi mà đã thấy Code anh ta trừng phạt mất con người đá lớn. Theo đổi kiến thức như thế là cũng bất lợi khi mà bên phía Origen, Patrick và Messi họ sẽ hỗ trợ được cho Code tốt hơn. Đường trên có đánh nhau nhẹ giữa Cabochat và Alphari. Alphari đang là người lỗ máu hơn. Nếu như một vài người chơi Japan cứng cựa thì họ ngay khi mà họ đạt đến cấp độ 3 thì đa phần họ sẽ combo lên, đánh phương vào đối phương và bật hoàng kim giáp để thoát về. Đa phần là họ sẽ chơi theo một lối đánh như thế. Thứ nhất là họ vừa cấu được rỉa máu được đối phương, và thứ hai là họ không bị đối phương cấu ngược máu ngược lại. Jizuke vẫn đang làm rất tốt tại khu đường giữa với lợi thế tay dài của Asia. Anh ta đang xiên nát người Đắc. Đắc. Code tiếp tục đụng mặt Mokli này lại cướp luôn con cua của Code. Cày vãi nổi. 2 lần rồi. Một lần thì con bùa đỏ, bây giờ lại con cua nữa. Chơi thế thì ai chơi với ông ở Mokli ơi. Tham vừa phải để cho người khác chơi với chứ. Game này là game 10 người chơi mà, có phải một mình ông chơi đâu. Hơi ích kỷ đến từ Mokli. Jizuke anh ta chưa về, và sau khi trở lại thì nước Đắc đã xỉa một lượng máu cũng tương đối nhiều vào mặt của Jizuke, nhưng mà chưa đến mức để khiến cho Jizuke mất tốc biến. Bây giờ thì Jizuke sẽ về, anh ta sẽ sắm trang bị lên với một lượng năng lượng đầy đủ, và anh ta sẽ lại lên xiên nát người của nước Đắc thôi. Bởi vì lợi thế của anh ta là tay dài mà, không những tay dài lại có thêm cả đệ. Nói chung là đánh đơn thì có vẻ hơi khó, nhưng mà tôi có hội thì tôi cũng chẳng sợ ai cả. Cabocha thêm năng lượng rồi, có vẻ như đây sẽ là kết thúc pha công của Cabocha. Anh ta sẽ về sắm sửa trang bị cho mình, lên đánh nhau lại với Alphari. Nước Đắc bây giờ thì anh ta đang hơn cấp độ so với Shizuke khi mà anh ta là người về trước, nhưng mà Shizuke sẽ lên cấp độ 5. Vâng, và lên cấp độ 5 rồi và đang xỉa nát người của nước Đắc. Nước Đắc vẫn đang cố gắng hồi phục với đá quét chiến thuật, nhưng mà có vẻ như nó không ăn thua khi mà Shizuke rỉa máu ác quá. Không là cái kèo đấu tôi cũng cam như này tại khu đường giữa, tôi cảm thấy rác như khác đối diện. Có nhau là Mokli bị giữ lại bởi Origen mắc và first blood dành cho Code. Này chỉ cướp của chúng tôi này, cày vãi nổi. Trời bời, cướp bùa đỏ, cướp cua và trả lại mạng. Cũng là một cái gì đó hơi bị được nha. Tôi tán thành cái lối đánh này của Mokli.
Mà tôi nói thẳng ra tình huống vừa rồi thì nước đắc anh ta cũng là một pha di chuyển khá là trí. Đầu tiên phải nói rằng anh ta chủ động để cho bên phía vị trí của Yusuke anh ta xỉa máu, anh ta cứ hơi ném về cái mạng nửa trên cục nửa trên đấy. Ngay khi mà anh ta rút ra phát, anh ta sẽ áp sát được vị trí của Mowgli và hỗ trợ cho Cốt lấy được cái mạng Mowgli. Trước đó thì Mowgli nó cũng đã mất một cái pha tốc biến không đáng có. But Origen, as it stands, they were gifted that kill. They were gifted the flash from Mowgli earlier. And despite Mowgli power farming, I have to question the decision making. Yeah, the early invade was an unfortunate one, I think, for Vitality, especially because you expect Mowgli to play aggressive, and it was such a good play for him at the start. But you know, we said the flash was going to cost him. It did end up doing that in the end, and you see he still does have a lead up against Cold. You know, the gold maybe not. Tiếp tục với những cú xỉa của Yusuke và thẳng mặt của Nick Duck. Xin lỗi, tôi có một chút việc riêng nên bây giờ tôi sẽ quay trở lại bình luận tiếp với các bạn đây. Không có vấn đề gì to tát cả. See here the tracking on towards Mowgli. Oh, he's just recalling there. Cold sees him, and you actually had Nuke Duck trying to recall as well. Khu vực đường giữa có vẻ như rất là khó thở dành cho bên phía của Nuke Duck rồi. Khi mà anh ta đang là người thua hoàn toàn so với Yusuke. Đơn giản nó chất tướng của Yusuke nó hơn hẳn hoàn toàn so với một con Camille chân ngắn kia. Đã chân ngắn là còn què. So Nuke is really greeting to try and get his Tiamat finished. He has 1100 gold at the moment. He needs 1325 and he's not going to get it. No, not yet. The undertows come out. Jizuke being so low on mana. Yes, Nuke was greeting, but there was a calculated amount because Jizuke would have needed multiple autos to get the kill. Exactly, but he needed the whole wave in order to finish off that Tiamat. Now that's going to make it more difficult for him to push out the lane and to be able to apply pressure alongside Cold. Is a 30 CS deficit too much? That is the lead that Jizuke has accrued for himself right now. And you can see it starting to show in those items, as you mentioned, the thrift shopping on that Tiamat and nearly 400 gold. Hiện tại tỷ số bây giờ là cũng đang là con số 1-0 bên phía riêng với bên phía Origen khi mà họ lấy được cái mạng phía công đầu của Mowgli. Đường dưới có đánh nhau rồi, Misfits đang lao lên, anh ta đá lưỡi được vào Attila. Attila mất tốc biến nhưng cái bola băng hàn lại trúng vào Zexon bật luôn chiêu cuối. Anh ta đã được rất nhiều sát thương, bây giờ là pha phản công của bên phía Vitality. Mickey luôn được Zexon tất máu, Zexon có một lượng giáp ảo tạo ra nhưng Mickey tạo được rất nhiều giáp. Trước đó thì Mowgli đã lấy được cái mạng của Cốt rồi. Một pha phản nhanh mẫu mực của bên phía Vitality. Tỷ số về điểm hạng mục đang cân bằng con số 1 đều. Tiếp tục những pha ném dìu cực kỳ chuẩn của Mowgli, ném thẳng vào mặt của bài ném. Mà có vẻ như là kết thúc thôi. Zexon. They're able to respond right there. Mowgli is all of a sudden back in the game, using this Olaf to flash and pick up his axes to continue the fight on towards Cold right there. See Patrick actually really trying to step up and cancel the recall, but he's not going to find any luck. And of course, it's important to note that the duos is in the advantage of Origen. Your CS numbers, you're going to get to around plus 500 gold to Origen. This is how the exchange starts. So top steps very far forward against him by the top push. This means Origen are going to call in the play. But watch when Mowgli gets up top, he flashes away, he can't avoid it. Now mid, có nhau đâu đường giữa này, tôi được sử dụng ra nhưng mà tính công dụng về đến cái double check. Cốt người ta đặt khá muộn, một tình huống gì sẽ là double check. Nhưng mà với nhau đấy tính mạng của nước đắc tại đường giữa. Nâng tỷ số bây giờ là một con số 2-1. Nhưng chính thức của Vitality họ đang hơn thời lượng vàng so với Origen, đang là con số khoảng 700 vàng tại phút thứ 10, cũng quá nhiều. Nói về cái vấn đề mà tôi đang vừa muốn nói đó là con trang như là cái gì lúc nói là bạn chấp nhận rút đường nhưng mà có vẻ như thua sâu quá. Để chúng ta biết rằng đầu tiên là Oanh chúng ta còn đánh nhau liên tục được đầu tiên là họ đánh khá chắc cổ. Chúng ta thấy là nước của chủ động lao vào nhưng mà như thế rồi như thế ạ, như thế là ở bên ngoài. Khi mà nước anh ta quay trở lại ta tổng biến nhưng mà một số công tay đã áp sát tới rồi đấy là cái mạng của nước đắc. Pha thi đấu rất là khó hiểu của nước đắc. I mean, Nuke Duck probably thought he was just going for a reset, did not expect
this Jace just suddenly show up in the mid lane. Jace of all people has no CC, you know, no hard CC really on that kit to try and set up for that gank, but he made it work. Well, this is a good position if you are Vitality. Tiếp tục là kiểm soát mắt. Getting your sort of late Thì game Vitality carry of a CA mà into bị a very Origen comfortable có position, kiểm soát được. despite the fact Không có một that vấn Attila đề and gì lớn Jack cả. did Họ đang tỏ ra khá đầu struggle tiên a trong little những bit as bộ far as lối the early tiền stages. They của falling behind tốt the goal, với as I mentioned. nhưng Nice càng save ra by nhất CA, thì Origen starting là to work tình towards huống those mà first thôi items. ta He's going to be theo very người nó confident đắc and ứng comfortable được moving tính mạng into của team mức fight luôn. phase, which is Còn where về Vitality những can tình huống be a sau khi terrifying muốn quy beast phản if danh any of lại those tốt skirmishes này and thì fights cũng ta muốn break xét out. di Yeah, it's chuyển really ra interesting đến because tính when mạng we're của mức top đắc team này. fights, usually with Rồi Sona đến những targeting tình huống you, di they're on the chuyển same là team. thì You Vitality always give it to họ the di Sona chuyển tốt turret hơn because so they can't với die. Origen. Sona has all the time in the world Alpha to thì give cũng off là heals, một but I đấu don't think the tương same is đối true dễ when thở you're cho paired with người the trên, top không catch thua quá nhiều necessarily. điểm You so với don't trong have set. that extra Đụng mặt với duration Alpha of là mất cost đi. radiance to Phút farm 5 đứng and sau move lưng ults Alpha. in. It does indeed Alpha get nhưng mà Alpha so ta much không chịu damage tiền onto nên ta quyết Alfari. định phải đọc Two con một level phát về. difference, but just Một lì phá thế rocking này, him còn for những the tình huống ring thay đổi thì sweep. những The gì best không part is hề he's sợ up there while một Cabochard ai is cả. on the tower Bởi going vì for anh the càng còn vehicles. You Olaf can see càng thích nó Vitality càng đánh very khỏe và càng nó impressive khỏe with hơn. his individual Có players. chiều cuối của Fnatic được bật ra mà bên Once phía bộ again, đội chasing Vitality họ all đang the phải way rút forward. lui. There is Những some gì rút được support tao from hết rồi, Victor Fnatic coming bị down, giữ and lại. Jatchel is Có cho Fnatic. flashless, and he will get Đất taken out. lánh The cũng kill, không thể làm được is gì he gonna cả. get saved? Khi No, mà donate khả it năng to bắn của Patrick. Sona Very cộng với con easy tam 2v2. kia, con tam ken kia nó rất là đắt. Does not seem to have helped Lúc just này yet. cũng không Yeah, ta that's the tranh thủ ăn luôn unfortunate con thing sứ here giả for cái Vitality. của It is bên again phía that bottom lane that plagues nửa them trên bản in đồ. that 2v2 Khi after mà getting không có sự put can ahead thiệp from của a cốt. counter gank by Cốt bây Mobley. giờ They đang ra just có lẽ pulled là không nhận down ra and rồi. die, Nhưng not có lẽ là having cái the này flashes, còn not being able sáng to trong survive. máu nhưng mà có thêm Unfortunately sự for hỗ trợ them, của Vitality GDK do và always Cabo play Chat from thì Cốt top không side, thể so dám lao he vào. is able to respond with the Herald. It's going to be so interesting to see Mục how the tiêu big lớn game trên plays bản đồ out. hiện tại If đây là the một con Sona rồng Tom đất phần catch lại. Thì không hiểu rằng advantage Mokli will muốn be muốn enough bán to nốt không. mitigate the Chúng Jace ta cùng xem lại, có lẽ là pha cho tập trung dưới và vâng đúng vậy. Pha khi ta chủ động sử dụng khúc cao trào làm xóa được góc trôn của Athena ta cố rất nhiều máu vào mặt của Vectron. Khi mà Vectron ta bật cái sự cố mình lên thì cũng là lúc mà bên phía Vectron và sinh viên không còn gì để đánh nữa. Vectron chỉ ở lại CP thôi. Rất khó để thoát khỏi sự đuổi của tăng ken với cái roi lưỡi. GDK vừa dùng con một phát đi pha ra ép góc bởi cốt và nước nắp. slide away to safety. And Vitality, despite a minor goal lead, it's a shifting of power, as we've said so many times already. Top half for Vitality so far, bottom half for OG. But the one concern I did have, before the 2v2 happened, Alfari got wrecked. Look at this play bot lane. Mithy goes in with Patrick. Oh man, here comes Nuketuck. He's got the Hextech ultimatum. That will dodge the stun, but at what cost? Manages to get the shield up for now. There's the kill onto a Có tower. anh nào người tiếp tục là dùng là chính là CV của Attila. Xong rồi là Vectron một pha để chuyển sang làm tốt của bên phía Origen để bộ đôi đường với bên phía Vitality. Nhưng GDK không có quá nhiều năng lượng, anh ta nó xỉa vào mặt của Misfits khi mà sau Misfits rồi là Patrick. Một con sông này phát ra một máu tốt. Bây giờ con rồng đất này đang được cốt anh ta đơn lẻ. Phân chia lại đẹp của GDK rất là được Misfits và Patrick tại đường trước. Mất tốc biến là sau này. Một tình huống mà ép lực tốc biến của sông này thì đã ổn. Những cái càng quan trọng là nhưng ta không có sự ứng dụng đó. Cô ăn được con rồng đất này rồi. Thì con rồng đất này lên từ Origen. Bây giờ Origen họ đang khuyến khích mà họ vươn lên cái số điểm số của là con số 42. Cũng là lượng tiền mà họ cũng là hơn một chút. Chứ còn Vitality đâu khoảng 400 vàng. Chúng ta thường xem lại tình huống mà bên phía Origen họ bắt lượng các cầu thủ gì cả. Đầu tiên là xung quanh sử dụng ra như cốt để làm sau lưng của ATL và Vectron. Cách ATL không họ đang quá là không đánh vào nước đắt mà họ không thể nhìn thấy được vào sau lưng. Nếu như tình huống đó mà họ chủ động họ đánh lui về cái trụ thì sẽ là tình huống tốt hơn rất nhiều. ATL cho nó bị tỉnh lại ngồi lại. Continuing to push. I mean, this Camille Rồi is really rồi the strengths. Fallen behind, I was starting to get nervous for the CS deficit, which is still just about on the cards. Họ mất cái trụ một khu đường dây rồi. Họ sẽ cắm mặt ở khu đường giữa. Còn khu vực đường dưới sẽ là cuộc đối đầu tiếp tục của Cabo Chat và Alfari. Nhưng mà bây giờ đang có sự dần dần của Lịch tại trụ của thằng ba kia. Không có tầm nhìn của Alfari. Cái con của Alfari cắm ra có vẻ như anh ta đã phát hiện ra là có một ai đó đang đứng ở trong bụi cỏ.
explosively and use this hard engage to find, you know, split fights and maybe single out some individual members. But the later we go into this game, the more worried I Cốt am rồi. for them. Akali combo này có vẻ như Mokuli gặp nguy hiểm rồi. Lại đến chấn không? Có lại đến chấn nha. Mokuli chạy cầu không sử dụng lại đến chấn nó cũng là Akali. Tại sao lại không sử dụng lại đến chấn nhưng có cái kiểu của Zuke bọc đầu cái gì của Origen. Khúc cao trào có thể Zuke tấp máu Zuke lên bảng đánh có. Một khúc cao trào kết hợp với một Yola bằng này thì Zuke không thể làm được gì hơn cả. Mặc dù lúc đó anh ta có phần gì ra. Một pha phản cách không tốt của Vitality một chút nào cả. Bây giờ tôi là thế do Origen họ đang cố gắng không làm cùng dùng một cách của bên phía Vitality. Phát hiện ra vị trí của Mokuli rồi, không còn này Mokuli lại lên bảng số mạng này cho bạn. Cả một trận đang cố gắng làm gì ra. Có lắm. Đấy, tôi là bây giờ đang cố gắng bọc đầu và không có quá nhiều máu nhưng mà ở đây có 4 người cơ mà anh ơi. Họ đang đánh đầu bắt của Tam Ken đánh sai người rồi, rất không rất máu. Bây giờ nó không có mang nhiều màu sắc mà vị trí của Cabo chạy ta không thể tiếp tục được một ai cả. Nhưng ta có một lỗ sát quá dày. Cabo chạy đang cố gắng bắt vào vị trí của Patrick. Nhưng người phải là của Cabo sát. Nhưng thứ hai là Tam Ken rất may mắn một pha 1-1 thôi nhưng mà bây giờ sẽ là thành 2-1 khi mà nó đắp tới kết thúc luôn cái mạng của Atula. Mà nó càng không hề tốt một chút tích nữa là mình còn mình thấy Vitality họ càng vô đánh họ càng thua so với Origen. Oh, they absolutely are, and they just need to keep pushing the pedal to the metal here. You know, usually you think of Origen as the more calm, calculated team. You know, they set up for maybe a little bit later in the game. No. They decided they're going to go hard and heavy. They go for the Camille in the mid lane. Patrick now on the zone is 3-0-3. They have all the CC. Just throw it at Vitality and try to knock them out. Now, we're going to go back to the question. How would you win this game? I don't have a traditional top pushing. Obviously, you've got the split pusher in Camille, that's one option, but it's definitely a non-standard type of comp when it comes to getting past inhibitors and the Yeah, it's a combination of now entering, approaching the 20-minute mark, using Camille more in the side lane with their teleport, and just grouping up death bowling and finding fights. You know, so many key ultimates that are going to open up. Well, there's your death bowling so it's going to be enough to push Zuke away. Abyssal Voyage used is not the hugest of cooldowns, but it is technically a failed engage. It's going to be just under 2 minutes before Mythic can use that one again. I'm looking at flashes other than Mythic. There's a lot of flashes targets that are available to pick, actually on both sides of the rift because of this constant skirmishing. And it's way more worrisome for Vitality non-top summoners than it is for Origen to be missing them, because they have a lot of defensive tools. They're the ones that are also going to be wanting to play on the aggressive. You know, they're the ones that will, you know, try to be inside the cataclysm. They'll catch you out the crescendo, and you won't be able to react to anything if you don't have that flash. So Vitality have to be very cautious, and I think have to put very forward vision as well to spot out the engages from Origen before it's too late. Yeah, I mean, if you're Jizuke, you absolutely want that to happen, right? There was an example of him teleporting down a few moments ago, getting caught by the crescendo, just getting done. So we're getting to 20 minutes. It is still an incredibly close game. 1,000 gold separates these teams. Camo shot on this Jace. He's got the blood cleaver, Ghostblade completed. He's up 30 CS. Maybe he can be the pressure tool for Vitality. All the recalls are completing here on the side of Origen. Nukeduck again playing very far forward. He's clawed his way back into the game. And once this game wraps up, we'll see what Misfits. Now looking at Vitality, they are not down that much. It's only about 800 gold. This is a team that I don't think likes to sit on their hands. They don't like to take things slowly necessarily, especially when a team starts to beat them just a little bit. So when we see Origen trying to group up and force 5v5s, I almost half expect Vitality to try and do the same, to try to match them, which wouldn't end up benefiting them in a game like this with a composition like this until they can get a few more items to come online. Because later on, 2-3 items here on the Sivir and the Azir especially, they're going to be able to do a lot of damage from range that Origen will not be able to reach. And I guess if the sort of one-man Cataclysm makes their ultimatum crescendo, if that doesn't find targets, the consistent damage from Azir, Sivir, Jace is going to be very, very hard to deal with. Now, admittedly, every time Origen pulled the trigger, they found the kills. So, all credit to them. This tower secured by Nukeduck will even up at 2 towers apiece. That was happening. Vitality
cái lối đầu của Cam là không dùng nữa và cũng là lên cả cái không phải là tao chứ không So phải the là main benefit Origen have right now is that they win team fights and they win 1-3-1. You might say, well, Jace is actually beating out Fari down bottom lane. That is technically true, but because Origen have such a strong core, you know, Patrick, Mythy plus Cold, as well as that Abyssal Witch, they can push up and then make plays. Mua là bằng hàng bắt thẳng vào mặt của Origen không biết được nhưng có thêm sự hỗ trợ từ cuối của Tuần nó giúp cho cả Origen và cả Misfits trở về thành công, nhưng vấn đề là đội hình của Origen họ đang có lợi thế hơn rất nhiều, họ còn nguyên cái máu. Yeah, they do get Jizuke's flash right there, and Lúc this is a khi very mà smart play Misfits from cần phải Origen, lên because the về nha, next thing còn they need to Origen take là on họ the cũng là box to một winning the không game một cái tình is huống knocking nữa. down this mid lane Trong khi tower đó that Baron. This gives so có much vẻ như safety lắm and sẽ control đẩy for ở Vitality's đường own trên. jungle, that if they can keep Mà it up, they can really các bạn stop OG from Jizuke trying ta to quyết find định these ở lại aggressive và plays phòng thủ từ inside lính lại. their half of the map. Nhưng phòng thủ với một con AD thì có khá là đơn giản, không có gì khó khăn cả. But there's 3 teleports currently on the side of Origen. Spellbook for Mythy, so he can pick one up if necessary. 3 currently on the side of Vitality and Cabo. Sitting with Đóng ghê Keys cơ, for có now, lẽ also sau can trận cycle đấu này through có lẽ tôi those hỏng từ summoner spells thanks to his own spellbook. Tiếp theo mùa này The Baron dance has begun, and for the first time in a little while, Origen are pushing some vision into Vitality's territory, as the observers are highlighting right now. rất nhiều There các was mắt a line được of bên defensive Origen towards thắng là OG trung rừng của on the Vitality, northern họ quadrant được of rất the nhiều map lối there di by their chuyển của river, Messi và những and người they're mà đội bóng slowly, ra. slowly starting to edge Nhưng that mà rất là just a khó little cho further forward Vitality if they want to sắp play phải around sau any of phạt tấn those công. objectives Cô next nào week. bị chuyển cô không All có Origen want to do is play around ta có objectives, mua play là bằng around hàng nha. fights. Ta What is muốn đợi vị trí của Patrick lên, nhưng mà Jizuke chơi cực kỳ cẩn thận. they're getting the Lúc little bit thì of chắc phải discomfort trụ there vào you đây go, này. is not having this mid lane tower down, because again, they don't have the siege tools. You have 4 melee champions and a Sona, that's not necessarily the best when it comes to sieging. And you can almost argue it comes down to the 40 CS advantage that Đô la Jizuke bằng was hàng bay able to thẳng một mặt. accrue. You know, he was able to farm himself up to a pretty comfortable spot. Con bùa đỏ này nó sẽ Avoiding dùng cho itemization. Astral Patrick on this hay Sona là một goes cốt. after Lichbane, Cô thằng after Tuần này nó Archangels, cũng and bỏ he with cũng the chưa help of nhưng mà Mythy tất will cả là các cơ. just about Nói take chung this là tower cái down. vực rớt của Vitality khá nhỏ, nhưng mà Vitality họ vẫn quyết định mua là bằng hàng tung ra. Astral không có kèo nó không được đẹp lắm, nhưng mà cái phân tích đẹp của Jizuke mặc dù nó khá là đẹp, nhưng mà bên phía họ vẫn đang lợi thế hơn người Jizuke đứng lại ở đầu tư và anh ta lên bảng điểm số. Chỉ còn một mình Cabocha là thắng rồi, một pha ra tranh ổn của bên phía Origen. Theo nói ở trong Vitality mặc dù quyết định đánh của họ khá là chính xác, nhưng mà họ đã rút về cái của họ chính là ví dụ một ứng viên là đan nổ. Cái này của bên phía Origen nó đẹp hơn nhiều. Họ có rất nhiều cái ứng dụng rộng, Cúc Cao Trào này, Mula Langa này, combo của Ravan cũng thể hiểu rồi. Mặc dù chúng ta sẽ gọi là một vị trí đẹp để sử dụng cái con tin liên lạc, nhưng mà Arthur cố đối theo được vị trí mấy đại thần. Nè, nói chung là pha lần này thì bạn đã một vị rồi. Đây là những cái sức mạnh mà một đội hình mà nó thiên hướng người ta tranh tổng quẩy. Đức như đội hình mà mang nhiều số lượng mà nó sẽ không có khỏe như thế mình getting a little bit ahead of themselves. But But if you can send Nuke Duck and Alpha to side lanes with that Baron buff, the siege should not actually be that difficult. Không số tiền máu của Origen trước thì làm sao? Bây giờ tôi lại không ra bán chết thì đúng là không thể số tiền được. Số tiền làm sao? Chúng ta cùng cho lại pha tranh nhanh năm tại Origen giữa của Origen và Vitality. Mua là ba này, không có chào của Tries to get into this cage. They use the ba wall người very không? well, but unfortunately, Những người it ta is đủ not sớm enough. hơn. Origen have enough Hai damage, have người, the những CC người đủ sớm hơn. chase Trong them tình huống down, mà and bên then pull phía them back. The wall, Jizuke not going to be happy Vitality about họ that. đang ảo lên, nó là một pha không có chào cả 5 người. Sẽ làm với nhau có một cái đấy thì có khi là sẽ phải đánh nhau trong đường xe. Cabocha đang giữ lại cũng là chuyển của Vitality và Origen. Cabocha cắt máu rồi, một tuy của là kết thúc lại của Cabocha. Cúc cao trào được tập và Jizuke giữ lại. Rất là cho Cabocha, các bạn, Patrick đang lao đến đuổi vào mặt ATL bị giữ lại bởi câu tư và một kill dành cho Patrick. Patrick rất là hào lên, đánh thẳng vào mặt của Vector. Ôi giời ơi, nhưng mà lần này nó lại cùng gần mặt của Vector không qua ra kill được sau này. Bây giờ anh ta vẫn đang cố gắng băng thẳng vào trụ, muốn bắt vào Moxley đầu tư vào tốc biến. Lại đuổi như thế, đuổi đấy, không thể đuổi được. Nhưng mà dù sao vẫn tiếp tục một pha phân rơi cho Origen. Akali thì đẩy lẻ ở đường dưới, nó không quan tâm đến sự hiện tại. Lúc đó thì Origen họ đang thành trong con Baron sau một pha mà họ ăn được cả 4 thành viên bên phía Vitality.
sẽ lại ít nhất 2 đường dành cho Origen. Nhưng mà cái cú đường nó đang bị đẩy vào. Tốc độ đẩy đường của Misfits và Misfits là tương đối mạnh. Cả 100 lao ra nhưng mà làm cái gì? Trong Sona đây cũng là AP đấy anh ơi. Nó không sợ người Việt tốn tiền máu đâu. Khả năng hậu của Sona rất là tốt. Sona của Misfits ta bây giờ mình nó là cái phong Việt Nam rồi. Một phát quy, một phát đánh cờ gọi là cực kỳ thôi. Hai đường cho bên phía Origen. Họ đang muốn tập trung vào hai cái trụ bảo vệ nhà chính chứ không phải là cái khu đường rước. Đường rước thì họ để cho một bên quản. Bây giờ họ cố gắng xông vào. Từ vừa bị thối một nửa máu. Có thể như là một quỷ của ba xích thôi. Origen họ di chuyển ra khu vực đường nữa và ăn nốt cái khu vực đường này sẽ là 3 đường mega crest dành cho bên phía Origen. Di chuyển rất tốt ở bên phía Origen. Một lần họ ra thành tổng tốt hơn nhiều rồi Vitality. Không hiểu sao Vitality lại lại một khúc pha trào đẹp. Bây giờ lại lao đánh nhau rồi, phân chia thiên hạ được gọi ra nhưng mà vẫn là một tiếng đánh Origen họ đang cố gắng lao vào. Tiếp tục là các thành viên Vitality họ phải nằm xuống free gặp nguy hiểm. Bây giờ đang một tiếng đánh mà bên phía Vitality họ muốn lao ra. Pha một đổi một rồi lắp trôn rồi lắp. Nhưng có vẻ như là phòng thủ rồi. Bên phía Origen họ không muốn đánh thế. Mặc dù khả năng một cuộc của Misfits là có. Con rồng nhưng dù từ bảng là cái đấu này con rồng đất mà bên phía Origen họ không họ quyết định là bên phía nhà đóng cửa đồ tận dụng mùa lại trước đã và bây giờ họ có lẽ họ sẽ làm rồng để có con rồng đất giúp cho họ công cái trụ bảo vệ nhà chính cuối cùng bên phía Vitality nó được tốt hơn. Đáng buồn cho Vitality. Trận đấu rất là lợi sự tỏa sáng của VUK ở những đồng đội nhưng mà có vẻ như pha di chuyển sai lầm của Splyce và AQL khiến cho bên phía Vitality họ thua hoàn toàn so với Origen. Mỗi đôi cũng sổ từ giờ tôi để ý camera của Fnatic này 906 viết tôi định để con Soda 906 thì chơi làm sao được. Bây giờ lại tiếp tục bị chơi bởi Nick và Code Splyce hết đường chạy rồi, có lại thứ ba thôi đâu không có lại thế nhưng mà khó là chạy úi trời và tích một quy legendary 1006 trời ơi tôi nói thật một cái nó xanh không có vị nào đấy chơi trên đúng rồi Soda đâu lúc con nào không nhớ lên nó là vị trí của ba chết ra bắt đầu cả đội chắc ba chết thì lên bản đấu rồi bởi vì đã không quá đẹp của VUK ta muốn đẩy các cái bên đội Origen vào khu vực để máu nó không được như thế nó vẫn đang đứng xỉa ra nó xỉa hết nổi một quy của ba tích gần bay cái máu này một quy và bây giờ là cái ba tích kết thúc trận thi đấu này với KDA là 12-07. Thực sự đây là một con Sona sát thủ của bên phía Origen. Bây giờ tôi đã thấy rằng một bộ đôi mới ở bên phía đường dưới đó chính là Sona và Schalke. Tôi cảm giác như nó còn mạnh hơn cả Schalke. Về khả năng hồi phục có lẽ không thể bằng so với Schalke nhưng mà khả năng tay đôi của cố thỉa thì Schalke lại tốt hơn so với Schalke nha. Chúc mừng Origen một lần nữa. Họ là đội chơi tốt hơn. Họ là đội ban biết hơn và họ là người chọn được một đội hình của đánh lạ hơn so với Vitality. Buồn cho VUK, trận đấu vừa rồi chúng ta sẽ không hề tổ. Chúng ta cao hơn so với Neckduck từ đầu cuối trận thì tác dụng lớn nhất của anh ta là sử dụng cái đỗ thư vào các thành viên của Vitality thôi. Còn về sau thì đã không gây được nhớ được. Buồn cho VUK. Tôi rất mong chờ những sự thể hiện sau này của VUK. Có lẽ là mình ỏm team đây. Nó cũng khá là muộn rồi. Yeah, and I think we saw some of the same problems from Vitality from the spring split. You know, bottom lane after getting that first kill handed over to them from Mowgli, they died in the 2v2 because they didn't have their flashes up and they stepped too far forward. So there are these same issues that we were hoping were going to be fixed coming to the season, and it's clear they need some more work before they can be, you know, the second best team in the league like they were for so much of the regular season. I agree completely, and we just saw scenes on stage right there as Andre, the coach for Origen, just greeting several members of Vitality. Of course, he used to coach several members of Vitality, so having a chat and ushering them off stage. Vitality, not the statement, not the game they wanted to make. We got Jizuke and Andre, as you mentioned.
But all credit to Origen. You know, this was them, this was their game, they took control. Despite having problems in the top half of the map, it literally did not matter. Despite Camille in the mid lane falling 40 CS down, they found the skirmishes they needed. They were extremely proactive, especially with Tom Kench. Look, what did we say? We said Alfari was a very good weak side top laner. He had a bad matchup. He didn't fall too far behind. They had a unique flair coming in with the Camille mid lane that they showed they knew how to play. Even if you fall behind in CS, you have such powerful team fight presence. And then the bottom lane, again, went as expected in favor of Origen. They came in with all those same ideas and executed. Well, you talked about the team fights. I actually want to take a look at the one that led to the Baron for Origen. And if this one starts where I'm expecting, it's just in the mid lane. And look at the vision. OG sneak their way through to catch them unawares. Yeah, Vitality think that they have the chance to force this hard engage. And I think, like, to an extent, you have some cool ideas here. Trying to use the Emperor's Divide to buy space for the extra damage you're going to be pumping out with the Sivir and a Nazir. But unfortunately, there's just too many tools that Origen are throwing at them. So they can't survive. You know, even if the Cosmic Radiance comes up and they're invulnerable, there's still 3 more high-impact ults that will follow it. I absolutely love seeing Jizuke getting bounced back because of the Hextech ultimatum. Of course, he was flying over the wall and just cannot get away from it. So Origen and G2, the finalists from Spring, will be playing tomorrow in our match of the week. It'll be the final game of the day. One of them goes 2-0, one of them will pick up their first loss. Sorry, Key Player of the Game at LEC Esports, Nukeduck, Patrick, and Mithy. And this is really tough because kill participation was so high. Like, they won as a team, even though individuals, you know, did have to make some cool plays. Yeah, you got cool champions in the mid lane. You can value that. You got tons of damage from that Sona, or you have the Mithy Tom Kench that was flying all over the place and making some big plays. Well, let's see exactly what Mithy and his Tom Kench has to say as he's standing by on stage with Law. Thank you very much, guys, and congrats, Mithy, on the first game and bringing some new spicy stuff to the bot lane. We saw Sona and Tom Kench a few days ago in the LCK, but can you talk me through this bot lane? How do you activate it, and how risky is it to play it? Honestly, I don't really know that much. It's just they had Taric, so we thought, let's just take the Sona away, and, you know, we just rolled from there. Okay, so now, can you tell me more about you? How was the break for you guys, and how strong can we expect Origen in Summer Split? Went back home, and it was actually a very nice time because like all of my friends had a break too. Usually that doesn't really happen. So yeah, it was nice hanging out, and then we got back to the preseason, and we've been hanging out a lot as a team. So yeah, it just feels pretty good to be with the guys, and the mood is pretty nice right now. So yeah, it's just fun. Really sweet to hear. I read an interview about you recently, and you were talking about the fact that self-reflection is very important in this environment as a player. So what did you learn about yourself during the break? I mean, I guess during this break, it's mostly just realizing that you know, we can beat the Asian teams, and that there's a lot of things that I can focus on, and I'm just really grateful that my team right now is at a spot where I don't really have to think too much about where we're going and what we're doing. It's more individual now, where we just have to get better at our own mechanics. So it's just working well together with like the situation I'm in right now, where I can just focus on myself and I can rely on the guys to, you know, make the right calls. So. And you had a great showing on the first split, so I can imagine that it will be even better in the summer. Now, facing G2 tomorrow, any first thoughts on that? Not really. I mean, it's just another team. We're gonna prepare the same way, and if we get a win, that's gonna be a pretty good position for us. So yeah, I'm just excited to play them. Hopefully they're good. Otherwise, it's gonna be boring. So awesome. That's the best way to see it. Thank you very much, Mithy. And we're gonna take a short break, and when we come back, it's gonna be a brand new Rogue lineup taking on Misfits. Stay tuned, guys. Oh, Mowgli's got no flash, remember. He's going to get jumped on. He's going to get caught. Oh, man. Here comes Nukeduck. He's got the Hextech ultimatum. That will dodge the stun, but at what cost? Manages to get the shield up for now. There's a kill onto Attila. Capo goes golden for a second, but it counts to golden. All of the stopwatches are being used, and when time will stop, it will be Origen that win the fight. Cataclysm will get interrupted by the Emperor's Divide, but there's just not enough survivability. Jack Shot's Cosmic Radiance was unavailable. Get back in here! Jizuke, get back here! Jizuke is just toying with Origen right now, and the ace! Definitely that nice little addition into the mid lane. Excited for that matchup. You were kind of mentioning before the broadcast
how it's kind of like the two supportive mid lanes alongside of their AD carries that are going to be the main carries here. As, you know, it's not like a fake Hello anh em. BDD or something like that. It's definitely Chào mừng anh em quay trở lại với trận thi đấu thứ hai trong ngày hôm nay giữa Kingzone và Genji. Ở ván trận thi đấu trước đó giữa SCT và Vene thì phải nói rằng đấy là một trận thi đấu thực sự hay giữa SCT. Cả 3 trận SCT họ đánh không tồi một chút nào cả. Có chăng thì trận thi đấu đầu tiên thì họ đánh chệch choạc một chút xíu, nhưng mà ở ván thi đấu thứ hai và ván thi đấu thứ ba thì bên phía SCT họ thi đấu tốt hơn rất nhiều. Mặc dù ván thi đấu thứ hai bên phía SCT thua, nhưng mà tôi nghĩ rằng Faker thi đấu thực sự hay. Anh ta chơi Corki mà anh ta gây những lượng sát thương cực kỳ lớn trong pha giao tranh tổng. Tiếc cái là bên phía đội hình SCT trận thi đấu đó thì họ hơi thiếu sức chống chịu một chút xíu. Cùng quay trở lại cặp đấu này nào. Ở ván thi đấu đầu tiên bên phía Kingzone họ thi đấu bên đội xanh, còn Genji họ thi đấu bên đội đỏ. Lần cấm vào trận đầu tiên thì bên phía Kingzone họ cấm đi Yumi và Genji họ cấm đi Rai. Có thể thấy rằng gần đây bên phía Kingzone họ cấm rất nhiều vào vị tướng xin lỗi các bạn, bên phía LCK họ cấm rất nhiều vào Umi và Achok, mà nhất là Umi. Nhiều người có thể nói rằng con Umi này nó đi đường không tốt một chút nào khi mà nó sẽ để xạ thủ phải solo được. Nhưng đồng ý là với việc là nó sẽ để xạ thủ solo được, nhưng đó là các khu vực rank đơn đôi hoặc là rank linh động thôi. Còn trong thi đấu chuyên nghiệp, xạ thủ họ sẽ phải chấp nhận, nếu họ đánh một kèo dưới họ sẽ chấp nhận để lính đẩy từ trong trụ và họ farm trong trụ, chấp nhận mất chỉ số lính. Còn về phần Umi, khi mà đạt đến cấp độ 6, Umi có thể tách khỏi xạ thủ của họ và di chuyển các khu vực đường khác, kết hợp với những người chơi khác để có một pha ganh. Còn về phần trong giao tranh tổng, Umi hoàn toàn là một vị tướng giao tranh tổng cực kỳ khỏe mạnh với cái chiêu cuối đó. Bên cạnh đó là khả năng bảo kê tốt cho xạ thủ với khả năng hồi máu cực kỳ đáng sợ. Hai sự lựa chọn cấm tiếp theo của bên phía Kingzone đó chính là Schalke và Achok, còn Genji đó chính là Sejuani và Rek'Sai. Là đội được lựa chọn trước trong trận thi đấu này, bên phía Kingzone ngay lập tức họ lựa chọn Splyce, một vị tướng cực kỳ mạnh ở giai đoạn hiện tại, vừa có thể đi khu đường giữa và vừa có thể đi khu đường trên. Thật là lạ khi mà cả Kingzone và cả Genji, cả hai bên đều lộ luôn ra bộ đôi xạ thủ hỗ trợ của họ tại khu đường dưới, đó chính là Sivir và Lux trong tay Kingzone, còn Genji họ lựa chọn Ezreal và Tamken. Tiếp theo đó sẽ là Lee Sin đang được nhá vào địa bên và khóa rồi dành cho Peanut. Có thể thấy rằng bên phía Kingzone họ vẫn đang ẩn đi người đi rừng và người chơi đường trên hoặc khu đường giữa, tùy theo cái cách mà con Schalke kia nó được sử dụng. Còn về phần Genji thì họ đang ẩn đi vị trí đường giữa và đường trên, cả hai. Bây giờ thì bên phía Kingzone thì họ cũng chỉ nhằm vào đường giữa và đường trên thôi. Đường trên thì đã cấm Achok rồi. Đường giữa tôi nghĩ có thể sẽ cấm một Camille. Bây giờ nhiều đội người ta đã mang con Camille này vào thi đấu đường giữa nha, cũng khá hiệu quả. Nhiều người có thể nói rằng Camille nó thi đấu đường giữa nó không được thuận lợi khi mà cái bờ tường nó hơi hẹp một chút xíu, nhưng với cái đu dây móc kia Camille thi đấu giữa không hề tệ. Một là khoảng cách khu vực đường giữa hai trụ nó khá ngắn, khi mà đu dây móc rất có thể bắt được người chơi đi đường giữa của đối phương. Hai, nếu như mà bị ganh bất ngờ thì Camille có thể đu dây móc để trở về khu vực tầm trụ, nó khá là an toàn, không giống như khu vực đường trên hoặc khu vực đường dưới. Nếu như Camille mà dâng lên quá cao mà để cho người đi đường đối phương lọc hậu thì không có cách nào để cho Camille về cả. Lần cấm vào chọn thứ hai bên phía Genji họ cấm đi Lulu và Gragas. Còn về phần Kingzone thì họ cấm đi Lissandra và LeBlanc. Có một sự búp nhẹ dành cho các hỗ trợ năm thiên hướng búp như kiểu Lux, Lulu, Sona và Umi. Vì thế mà giai đoạn gần đây bên phía LCK họ cấm tương đối nhiều vào các vị tướng hỗ trợ dạng kiểu này. Cụ thể nhiều nhất đó chính là Umi. Ở trong ván thi đấu thứ hai ở cặp đấu SCT và Vin E, trận thi đấu đó bên phía
Gine họ được lắc sử dụng tại vị trí hỗ trợ. Cái lớp giáp có lắc nó tạo ra cái lăng kính phòng hộ ấy. Chỉ 2 lần bay đi bay lại thôi mà bên phía SKT về giai đoạn cuối trận là họ cái lượng sát tử của họ không bóc nổi lớp giáp đó. Lớp giáp lúc thời điểm đó nó rơi vào khoảng từ 700 cho đến 800 giáp, tương đối nhiều. Tôi lựa chọn đầu tiên của bên phía Genji đó chính là Zoe, còn bên phía King Zone đó chính là JC và Kathos. Vâng, như vậy là Genji họ chọn 2 pháp sư mang tên hướng, một pháp sư và có thể Nico sẽ lên cho mình nâng cấp băng giá tại khu đường trên. Khá là vị khi mà đội hình King Zone trong ván thi đấu này. Ô, vẫn chưa thấy đổi giữa Tangken và Nico này. Lạ nhỉ? Vâng, và bây giờ thì đổi rồi. Nico dạo gần đây thì bên phía LCK họ không lên cho mình đó là Nico AD nữa mà họ lên cho mình đó nâng cấp băng giá. Về phần gây khó chịu thì nó khá hiệu quả, nhưng mà để vào trong so sánh tổng thì tôi cảm giác con Nico này nó có một chút gì đó nó không tới bến ấy. Sát thương thì nó không đủ mà sức chống chịu cũng không tới. Vì thế mà tôi vẫn thích nhục cải biến thì tôi thích cái kiểu Nico lên AD hơn. Đè đường khá khỏe, một khi đã xanh thì khả năng đẩy trụ và solo đường cực kỳ mạnh mẽ. Xét qua một chút về đường giao tranh tổng của cả hai đội thì bên phía King Zone họ có một đội hình chuyên về cấu máu khá là mạnh với JC và Lux. Trông Lux có vẻ như là một vị tướng hỗ trợ thì có thể mọi người sẽ đánh giá rằng đây là hỗ trợ thì nó sẽ không có sức mạnh kỹ thuật mấy. Nhưng với việc mà Lux chỉ cần một quả ánh sáng trúng kết hợp với cái cầu vòng đối tượng cộng thêm một cầu chống mô phỏng gia tốc của JC thì chắc chắn một vị trí nào đó ở bên phía đội hình Genji họ sẽ phải cực kỳ cẩn thận. Đội hình Genji họ không có nhiều sức chống chịu mấy đâu, chỉ có một mình Tangken và Lee Sin thôi. Lee Sin thì chúng ta biết rồi, nó cũng không thể lên hoàn toàn chống chịu được. Nếu mà Lee Sin lên full chống chịu thì phế vào không có sát thương mấy. Ở ván trên này thì bên phía King Zone họ lựa chọn Kathos đi dùng một vị tướng tương đối hiệu quả ở bên phía rank 2. Nhìn thì có vẻ như kiểu là Kathos đi rừng sẽ rất là chậm, nhưng vấn đề là khi mà Kathos đạt được đến liên tục anh ta spam chiêu cuối để tích cho mình cái điểm thu thập án nữa kìa. Về sau Kathos rất đau lắm. Cái khởi đầu trận đấu của bên phía LCK nó khá buồn, nó không có gì mới mẻ cả, cũng chỉ là hai bên có quay nhau đứng canh bản đồ chính. Hôm qua thì có bên phía Philippines và Africa hai đội tổ chức 5 năm với nhau và đi sang năm người đối phương thôi. Không có đánh nhau nhiều. Chính ra đánh nhau nhiều xem VCS thì nó vui hơn. Bởi vì bên phía Hàn Quốc họ vẫn đang có một lối đánh nó nặng nề về việc kiểm soát bản đồ chứ không giao tranh. Cũng giống như kiểu Mata trong cặp đấu trước anh ta chơi một con Nautilus kết hợp với Lucian. Make everything out of this roster that they can with such star-studded talent. I think like front-facing, it might feel confusing that you see 8th place team, you like run it back, same roster, let's do it again, guys. But behind the scenes, we talked about this in Ready Check, there were a lot of adjustments with the coaching staff, especially Musvi in particular. You can see him right there, standing behind his team, taking more of a on-hands role and really returning to the gaming house to help sort things out. And I think when you look at all of Misfits, like, there's no reason why they shouldn't find success. There are so many tried and true, incredible talents on that roster, but for some reason, the dynamic just wasn't working for them. So hopefully with the management shakeups, they're able to unleash this roster on the Rift. And I just want to see exactly how all the teams are going to approach, because I do still feel like the 9-11 meta is quite young. Want to see what's going to come through. Obviously, Silas is still crazy strong. If you have an all-star solo laner, they can't just pop off on that champion. But I still want to see the Aatroxes, you know, banned in every single game.
I want to finally see him hit the Rift. I want to see what LEC players can do with that champion. It kind of feels like in the first 2 games that we've seen the Yuumi, Aatrox, and Aurelia just are not being played. Curious that 2 Draven bans were thrown out there. I didn't really expect Draven to be that high priority. That said, we have another Draven player playing with us today in Hansama, so maybe the Draven bans continue. We just get all of our Draven players like front-loaded into the first half of the day. Yeah, that's another. See, the thing is that I love this patch, playing it in solo queue, and there's so many hyphy champions. Because you just love playing Cat. I do love Catbook. Fantastic champion, will say. Can take my hands off the keyboard, just use the Q and the mouse, really. I actually have that bound to a mouse button, so that's, yes. Next level strats. We'll save that for if Cat makes it through. I think unlikely, but there's so many high playmaking champions that I feel like are consistently getting targeted. Still a lot of the same offenders that we've seen in the past. It is the Aurelias, it is the Aatroxes. And now I want to see exactly how Larssen is going to approach this game. So I do love the points that Vedius brought up about Larssen. The thing is I don't want people's expectations to be for him that he's going to come in and he's going to be incredibly flashy. I think he's a very stable mid laner. When I peeked in on the Polish League to kind of get a feel for this new Rogue lineup, the thing that I was really impressed with is his ability to kind of read pressure. Like normally with players with less like high-end professional experience, they're not as aware as everything that's happening on the map. But I feel like Larssen really was keyed into a lot of things. His ability to sidestep a lot of ganks, to set up pressure for his team, especially in side lanes, I was really impressed with. With the music slowly building up as you made that point, I really thought you were going to end it with some kind of crazy over the top. And that's why I think he's going to be the best player in the world. That's how I expected it to end. But of course, we are getting ready. It is picks and bans, Rogue on the blue side, Misfits on the red. How will they approach this patch and this draft? That is what we're about to find out. Rogue, of course, massive changes. Misfits staying relatively the same. This is going to be a lot about setting expectations for both of these lineups and a potential shift in power in the LEC, as Rogue do look to make a name for themselves. Already the Draven banned away, the Cat banned away, the Bird Lady banned away, Ryze and Aatrox as well. That would be an excellent duo for the Bird Lady and the Cat in the same lane in terms of nicknames possible, but fortunately not today. So the one that did slip through here is the Sylas, and so now it's the gut check. Can you pick up the Sylas, because can you use it as a flex pick between multiple positions like Prophet and Larssen? And we'll see where they decide to go. Always wondering. Sylas feels like one of those champions where he is just so absolutely powerful if you have a dedicated Sylas player on your lineup, but we've also seen some teams take it and then not really be able to utilize it to full effect. Rogue, however, are not scared and will lock it in. Spire just like leaned over to Prophet's computer. He's like, no,